어떻게 이렇게 뜨거운지 모르겠네요. Tôi rất là ngạc nhiên vì mấy bạn hướng dẫn thời trang rất là nóng cháy. mấy bạn trẻ thôi. 저 자매들은 나이가 어떻게 될까요? Ông hỏi là bà con tuổi cỡ tuổi bao nhiêu tuổi? Chị 30, 26, 27, 26. 아, 여기 30살, 27. 키를 치는 26. 26. 와우. 우리 딸은 38, 우리 딸은 38이에요. À, con gái của ông bà năm nay 38 tuổi. 그 딸도 찬양을 잘하는데 지금 아이 둘 나가고 키우느라고 정신이 없어요. Con của ông cũng hát ngợi khen, cũng giỏi trong sự thờ phượng, nhưng mà lấy ra lập gia đình sinh 2 con, bây giờ là 그래서 để 자식에 대한 소원이 있다면 아유 우리 딸도 저렇게 좀 찬양도 인도하고 그러면 얼마나 좋을까 이런 생각이에요. Cho nên khi mà thấy mấy bạn hướng dẫn thì ông ước gì con gái của mình cũng đứng đây để mà 그런데 지금 멀리서도 우리 교회로 찾아 나오는데 그냥 감사할 뿐이죠. hiện tại thì nó ở rất xa mà vẫn mỗi chủ nhật vẫn đến hội thánh, nhà hội thánh chúng tôi để mà thờ phượng Chúa, đó là điều mà cũng cảm ơn Chúa rồi. 사실은 저의 딸이기보다 주님의 딸인 줄 믿습니다. Thay vì tin nó là con của mình thì tôi tin là nó là con của Chúa. Amen. 아무리 잘해도 아무리 부모가 훌륭해도 또 타락하는 자녀들은 있어요. Mặc dù là cha mẹ cũng nuôi dưỡng hết lòng, cũng đầu tư hết sức, nhưng mà có những đứa con nó không thành như điều mình mong đợi. 그러니까 사무엘의 두 아들도 타락했잖아요. Chúng ta thấy con của Samuel cũng bị thất bại. 사실 우리가 우리 마음대로 우리 뜻대로 어떻게 할 수가 없어요. Có những lúc chúng ta không thể làm được mình muốn nhưng mà được. 그냥 노력하고 기도할 뿐이에요. Việc của chúng ta chỉ là nỗ lực trong sự cầu nguyện. 그런데 이렇게 하나님께 바쳐지는 이런 자매들, 이런 아들들 보면은 참 하나님께 감사하고 또 존경스러운 마음으로 일어나요. Thì cái đó mà khi chúng ta có những người con, có những người để có thể làm được công việc của Chúa đó, là lòng của chúng ta rất là tôn trọng, trân trọng. 뭐 주님의 딸이니까 주님이 책임지시겠죠? Chúng ta nghĩ nó là con của Chúa thì Chúa sẽ chịu trách nhiệm về chúng. 이거 안 들어도 되실까요? 괜찮으실까요? 소리가 너무 작은데 저는 괜찮은데 그랬어요. 이것도 그랬어요? 아니 아까 이거 그랬어요. nghe cái giọng nó có nhỏ không có đủ nghe không? 저 지금 카메라 촬영하는 거 올라왔으니까 누군가 들을 거 그러신다면 이렇게 저는 괜찮아요. 저는 중요한 사람이 아니에요. 잘 전달되는 게 중요합니다. Mục sư nói chắc là một cái 여기 손을 놓고 없네. 그러면 세 번째로 우리가 살펴보겠습니다. Hồi sáng mình đi 2 phần ra, bây giờ đến phần 3. 지금은 이제 중요한 것 중에
마지막으로 중요한 것을 하는 거예요. Và cái quan trọng nhất và là cái cuối cùng. 이제 그 사랑하는 그분이 말씀하시는 거죠. Và cái lời của tình yêu, của đấng yêu thương. 네가 나를 사모하는구나. Và vì con ngươi yêu mến ta. 나의 사랑하는 자야, 우리가 함께 들러가서 동네에서 유숙하자. Và hỡi người yêu mến ta, chúng ta hãy ra đồng ở trên nơi hương thôn. 그러니까 지금 있던 곳을 떠나서 나와 함께 가서 나와 함께 지내자, 그런 말씀이에요. Và Chúa nói là hỡi những người yêu ta, hãy đến với ta và đi ra một cái nơi riêng biệt với ta. 그리고 이제 마지막 중요한 말씀을 하시는데, Và điều quan trọng cuối cùng, 우리가 일찍 일어나서 포도원으로 가자라고 하시는 겁니다. vừa sớm mai chúng ta sẽ dậy sớm 포도원으로 가자. đi đến vườn nho. 포도원 Vườn nho. 그 포도원으로 가서 우미 돋았는지 꽃들이 퍼졌는지 꽃이 피었는지 보자. Và đến vườn nho xem thử là nho có nước đọt chưa, hoa có trổ chưa, thạch lượng có nở bông chưa. 그러면 하신 말씀이 거기서 내가 나의 사랑을 내게 주리라 라고 말씀하세요. Và tại đó ta sẽ tỏ ái tình ta tôi cho chàng. 거기서 나의 사랑을 내가 주리라. Và giống như ở tại nơi đó ta sẽ ban cái tình yêu của ta cho người. 하나님 예수님께서 사랑을 너와 내가 지금 함께 간 그 포도원에서 부어주리라 그런 말씀을 하시는 거예요. Và Chúa nói là Chúa sẽ ban cái tình yêu của Ngài cho chúng ta khi chúng ta đến vườn nho của Chúa. 아니 여기서도 사랑을 주실 수 있고 여기서도 사랑을 주실 수 있는데 여기서 주시겠다고 말씀하세요. 포도원에서. Và không phải là Chúa ban tình yêu trong lúc này, cũng không phải lúc này mà là ở lúc này. 여기 깊은 뜻이 있다고요. Và nó có một cái ý nghĩa sâu sắc ở đây. 그러니까 그 포도원에서 야 뭔가 음이 돋았는지 꽃이 피고 있는지 열매를 맺히고 있는지 잘 살펴봐라. Và Chúa muốn đi ra vườn nho để xem thử nó có nước lọc chưa, đọt chưa, có trổ hoa chưa, có ra lựu chưa. 포도원은 어디일까요? Vậy vườn nho là ở đâu? 우리 예수님이 포도원 비유를 많이 말씀하셨어요. Và Chúa dùng hình ảnh vườn nho rất nhiều. Trong 예수님께서 말씀하시기를 나는 포도나무여 너희는 가지니라고도 말씀하셨어요. Và Chúa cũng nói là ta là gốc nho, các ngươi là nhánh. 너희가 내게 붙어 있지 않으면 아무 열매를 맺을 수 없느니라. Nếu không ở trong ta thì không thể kết quả được. 그리고 또 포도원 비유를 또 말씀하셨는데 Và Chúa ví dụ về vườn nho. 이제 주인이 포도원에 일꾼을 부르러 Và Chúa sẽ gọi những người 아침 đến vườn nho 일찍 để làm 동질 việc. 때 나가서 거기 기다리는 일꾼들을 찾았다고 되어 있어요. Và Chúa dậy sớm đi ra và tìm những người làm đang chờ. 어떤 사람은 새벽에 가서 기다리는 그 사람 데리고 오고 Có những người Chúa đem vào làm việc từ sáng sớm. 또 아침 9시에 가서 보니까 또 있어서 또 Và 데려오고 đến giờ nửa buổi ra thấy cũng còn người đang chờ. 정오에도 가서 Giờ vẫn còn làm việc. 데려오고 Rồi đến trưa lại 그러면 có người đang 나중에는 chờ để làm việc. 저녁 오후 5시에도 가서 또 기다리고 있어서 또 데려왔다는 거예요. Và đến chiều 5 giờ rồi mà cũng còn người chờ đi tìm việc ở đó. 그리고 그들에게 한 데나리온씩을 줍니다. Và rồi ông chủ phát cho mỗi người Daniel. 그런데 아침에 일찍 온 그 일꾼들은 하루 종일 때 앞에서 일을 했어요. Và người đi đến sớm thì làm việc cả ngày. 맨 한 시간밖에 일 못하는 사람도 Còn 왔는데 còn có người thì làm có tiếng đồng hồ. 맨 나중에 온 사람부터 한 데나리온씩을 주인이 주기 시작합니다. Nhưng mà Chúa bắt đầu trả lương cho cái người làm xong cùng trước. 그러니까 새벽에 온 사람은 이제 Người 마음이 đến sớm nghỉ là 막 마음이 부풀었어요.
rất là hy vọng 아예 마지막에 한 시간이라는 사람도 한 대날이 오면 nếu 나는 người 한 làm 10대날이 오는 거 될 거야. và người làm 1 tiếng mà chỉ được 1 cân như vậy là mình 10배가 더 일했으니까. và chắc là mình sẽ được 10 Daniel. 근데 그 주인이 너도 한 대날이요. 이렇게 주는 거예요. Nhưng mà chủ cũng trả cho người đó 1 Daniel thôi. 그러니까 막 불평합니다. Và người này cảm thấy buồn phiền. 아니, 저 사람 한 시간밖에 안 했는데 한 대날이었는데 왜 난 하루 종일 했는데 똑같이 한 대날이옵니까? Và tại sao người kia làm 1 tiếng cũng được bấy nhiêu, còn tôi làm cả ngày cũng được bấy nhiêu? 근데 주인이 말씀하십니다. Chúa nói rằng 나는 너에게 잘못한 것이 없다. ta đâu có gì sai với ngươi. 너가 나하고 처음에 계약할 때 Và bởi vì khi ta 한 mới 대날이라고 gọi 준다 ngươi 그랬지 않았느냐? làm 1 ngày công trả 1 네 Daniel 것이나 받아가지고 가라. là hãy nhận lãnh của ngươi và đi đi. 그러면서 하신 말씀이 Và Chúa nói rằng 처음 된 자가 나중 될 것이고 나중 된 자가 처음 될 것이다. 라고 말씀하셨어요. và người đầu thì sẽ nên rốt, còn người rốt trở nên đầu. Amen. 아멘. 자, 이 포도원은 우리로 따지면 어디를 말하는 것일까요? Và vậy cái hình ảnh vườn nho so với chúng ta, ví với chúng ta thì nó ở đâu? 이것은 우리의 일터를 말하는 거예요. 일터. Và đang nói về cái nơi làm việc của chúng ta. 우리의 생활이 있는 곳, 야. 일터. 우리가 생활하는 곳. 다시 말하면 우리가 어디에 있든지 농사일을 짓든지 돼지를 chúng ta 치든지 đang ở đâu, dù đó đang làm ruộng hay là 장사를 đang 하든지 bán, 길거리 다니면서 길에서 그 음식을 만들어 팔든지 hoặc dù là chúng ta đang bán đồ ăn gì đó, 우리가 있는 곳은 다 일터, 포도원이에요. 포도원. thì tất cả các cái nơi ở của chúng ta, nơi làm việc của chúng ta đều là vườn nho. 하나님 우리를 각자의 처소에서 살게 허락하셨어요. Dạ, Chúa cho phép chúng ta có những cái nơi sống, nơi sinh hoạt của mình. 학생들의 포도원은 학교예요. Và học sinh đó thì vườn nho của mình đó chính là trường học. 직장인들은 직장이에요. Và những người đi làm công ty thì vườn nho chính là công ty của mình. 시장에서 일하는 사람은 시장이 포도원이에요. Còn những người buôn bán ở chợ thì vườn nho chính là chợ. 그런데 예수님께서 말씀하시기를 Và Chúa nói rằng 너가 거기서 잘 살펴봐라. hãy nhìn xem, hãy tìm 정말 포도꽃이 피는지 열매를 맺히는지 잘 살펴야 và 된다. xem thì nó có trổ hoa chưa, nó có nước đọt chưa. 그리고 하신 말씀이 내가 거기서 나의 사랑을 너에게 줄 것이다 라고 말씀하세요. Và Chúa nói rằng tại đó ta sẽ tỏ ái tình ta cho, hay là ban cái tình yêu cho đó, Chúa sẽ ban cho cái tình yêu. 그 포도원에 일찍 들어온 일꾼들도 일을 했는데 Những người đi làm sớm 그들은 죄송하지만 좋은 열매를 맺지 못했어요. nhưng mà không có kết quả tốt. 왜냐면 마음이 높아졌잖아요. Vì cái tấm lòng kiêu ngạo. 그리고는 저 늦게 들어온 사람 아이고 나처럼 건강하고 나처럼 기술이 있어야지 선택받지. Và nhìn vào những người đến sau và nói rằng chắc Kêu không cô. có đủ sức khỏe, chắc 그럼 không có 아침 điều 일찍 kiện 나가야 선택받지. là mới chọn, mới không được chọn cô làm sớm. Tại À. ra sớm cũng được, chứ giống như tôi vậy nè. 뭐 비실비실하고 재주도 없고 힘도 없으니까 나중에 다 일꾼들이 나 뽑히고도 남아버렸잖아. Tại vì không có lanh lợi, không có giỏi cho nên đâu có được chọn làm việc trước đâu. 다시 말하면 마음이 높아진 사람이에요. Và cái người đó cảm thấy rất là kiêu ngạo trong lòng. 주님께서 분명히 말씀하시기를 Chúa nói rằng 하나님께서 교만한 자는 대적하시고 겸손한 자에게 은혜를 베푸신다고 하셨어요. và Chúa nói là Chúa sẽ ban ơn cho người khiêm nhường. 할렐루야. 자기 실력이 있다고 재주가 좋다고 머리가 똑똑하다고 스스로 자랑하는 사람은 사랑이 없는 사람이기 때문에 열매도 맺을 수 없어요. Và những người tự cho mình là giỏi giang, tự cho mình là lanh lợi thì ở trong cái sự kiêu ngạo và ơn Chúa không thể ở trong người ấy.
근데 맨 나중까지 아이고 나 이거 일하지 않으면 나 오늘 못 가는데요. 집에 못 들어가는데 우리 애들 어떡하지? 이렇게 참으로 초라한 그 사람이 포도원으로 인도됐을 때 Khi mà một người cần công việc làm, cảm thấy là mình phải có việc làm để mình mới ăn Ừ. không dám về nhà tối nay. 그 사람은 어떻게 일했을 것 같아요? Dạ, thì người đó sẽ làm việc với cái thái độ như thế nào? 뭐 너무 감사해서 나 같은 자를 뽑아주신 것에 너무 고마워서 Dạ, người đó rất 정말 là biết 한 ơn. 시간밖에 안 남았지만 열심히 일했을 거라고요. Dạ, vì có biết ơn, vì có mình được chọn vô để làm việc, vì có đó một người đó đã làm việc một cách hết lòng. 그런데 아무리 한 시간 동안 열심히 일해도 새벽에 아침 일찍 불려져 온 그 일감보다 많이 할 수 있을까요? Dạ, một người làm 1 tiếng thì dù có làm giỏi cỡ nào cũng có thể làm được bằng một người làm 1 ngày không? 많이 못해요. Dạ, đương nhiên là không. 네, 많이 할 수 있는 게 있어요. Nhưng có một điều làm được nhiều hơn. 그것이 뭐냐면 주인에 대한 사랑과 감사. 그것은 너무 많이 올릴 수 있는 분이 그 사람이에요. Dạ, nhưng mà người đó thì làm với cái tấm lòng biết ơn ông chủ nhiều hơn. 그냥 눈물 흘리며 어떻게 나 같은 자를 불러주셨지? Và cảm thấy là một người như mình mà cũng được kêu gọi để làm. 그러니까 일을 하면서도 늘 감사하며 Làm với 주님, cái thái độ biết 감사합니다. ơn và cảm ơn, 주인님 감사합니다. cảm ơn chủ. 그리고 자기에게 한 달러를 줄 때는 사랑에 감동합니다. 나 같은 자 어떻게 한 데나리온 하루치를 주시냐고요? 감동합니다. Dạ, và người đó rất là biết ơn khi mà làm việc xong được trả cho một BDE. 그 이런 시간에 온 사람은 일을 했지만은 Có những người đã làm việc 마음이 높아진 사람이에요. dạ, và nhưng mình rất là kiêu ngạo. 그러니까 주인에게 감사함보다는 스스로 자기가 자랑스러운 사람이에요. Thay vì tạ ơn Chúa thì làm với cái sự kiêu ngạo, với cái tấm lòng kiêu ngạo. 주인이 오늘 나를 택해서 그 주인 참 복 받았구만. 나 같은 사람을 택할 줄 아네. Dạ, ông chủ biết chọn người, biết chọn người, chọn đúng, chọn tôi là đúng rồi. 유대인 중에 그런 사람들이 제사장이고 바리새인들이었어요. Và Chúa nói là kiểu đó là kiểu suy nghĩ của thầy tế lễ, của những thầy thông giáo. 예수님이 와서 내가 바로 하나님의 아들이라는 것을 전할 때에도 활짝 뛰고 아이고 나이 아직 50도 안 40도 안 됐는데 Giống như quanh tay xem thử 건방지게 그랬어요. và với cái tấm lòng rất là kiêu căng. 그러니까 예수님께서 그들에게 은혜를 줄 수 없어요. Và ơn của Chúa không thể nào 사랑을 보여줄 수 없어요. không thể nào ban tình yêu. 왜냐하면 사모하지도 않는 사람이거든요. Bởi vì họ không ước ao. 성경은 읽었지만 하나님과 동행하려고 하는 사람들이 아니었어요. Họ cũng đọc, cũng biết lời của Chúa nhưng không đồng hành với Chúa. 기껏 자랑하는 게 내가 그동안에 일을 많이 했거든요. Nhưng cái điều mà họ giỏi đó là họ cho rằng họ làm được nhiều việc. 그리고요. 그렇기 때문에 내가 복 받아서 제사장까지 됐잖아요. Vì làm giỏi nhiều việc cho nên mới trở nên những người lãnh đạo. 그리고 저는요 바리새인이에요. 그냥 하나님밖에는 몰라요. Pharisee thì cho rằng tôi chỉ biết Chúa thôi, không biết gì hết. 서기관, 전 성경만 연구하는 사람이에요. Thầy thông giáo là những người mà nghiên cứu. 아유, 저런 세리처럼 안 살게 하셔서 감사합니다. Không sống như người thâu thế kia. 아이고 저렇게 복을 받지 못해서 그냥 동전두인만 갖고 오는 저런 여인. 아유, 저는요 11조도 드리고요. 저는 이렇게 감사하고 합니다. Những người mà coi thường cái người nghèo, coi thường người ít học và cho rằng mình có thể dâng hiến nhiều hơn người ta. 그러니까 그들은 일찍 선택받은 거에 대해서 Họ cho rằng họ được 자만했습니다. và họ tự hào về cái chuyện mà họ được chọn sớm. 그들에게 주님이 사랑을 보여주실 수 없어요. Và tình yêu của Chúa không thể nào ban trên họ được. 심령이 깨끗해요. 깨끗한 그릇이래야 부어주지. Và cái tâm linh của họ, cái bình của họ phải trong sạch thì mới được ban cho. 하나님의 은혜는 낮은 곳에 보이는 겁니다. Và ân điển của Chúa thì sẽ được ban cho ở cái nơi thấp hơn.
하나님의 은혜는 높은 곳에 부어지는 게 아니에요. Ân điển của Chúa không phải được ban cho ở nơi cao, 예수님의 무릎 밑에 부어집니다. nhưng mà ban cho ở nơi thấp khi mà người đó sắp mình xuống trước. 자기를 낮추는 곳에 부어집니다. Và ban cho ở cái người mà hạ mình. 그러니까 마지막에 들어온 일꾼은 얼마나 자기를 낮춰서 얼마나 그 감사에 그 감격에 헌신했을까요? Và chúng ta thấy cái người vô sau cùng đó đến chiều rồi mà vẫn được gọi vô làm đó, thì người đó sẽ làm với tấm lòng như thế nào? 이것은 대단히 중요한 말씀입니다. Và thì cái đó mà cái chỗ này rất là quan trọng. 아이고, 내가 이 집에 시집 와갖고서 그저 하는 게 청소고 그저 하는 게 그저 그냥 빨래고, 아이고 내가 옷도 못 사고 돈도 부족해갖고 내가 어떻게 하다가 저런 남편한테 시집 와갖고 내가 아니지, 내가 어떻게 저런 여자한테 시집이 아니고 뭐지? 장가 들어와갖고 내가 이 고생이냐? 이런 사람들에게 하나님 사랑이 부어지지 않아요. Và những người làm bầm về bản thân của mình, tại sao mà tôi đến nhà này tôi làm dâu để làm gì cho cô? Tại sao tôi phải đến đây tôi làm nô lệ cho cái nhà này? Còn những cái anh chàng của ta thì tại sao mà tôi phải đi đến cái nhà đó làm anh chàng rể chi cho nó khổ đời tôi và than vãn cho cái số phận của mình. 여러분이 포도원에서 um이 돋는다, 포도가지 um이 돋는다는 게 뭐겠어요? Và cái việc của chúng ta là Chúa đang đem mình đi đến đó, hay là cái vườn nho là nơi mà Chúa đã sai mình đi đến. Đây là cây nho ha. 이 포도나무가 무엇이죠? Và cây nho 예수님이세요. 이 포도는 나는 포도나무요 너희는 가지니. và Chúa nói là Ngài là cây nho. 포도나무는 예수님이세요. Và cây nho chính là Chúa. 아이고 이거 알지도 못하는 게 아는 척이네 제가. 거기에 um이 돋는다는 것은 Và ở đây mấy cái đây là gọi là cái trong này nó nói là nước lọc đó. 우리가 접붙인 가지잖아요. 우리가 예수님 나무에 접붙인 가지들이에요. Và chúng ta là những cái cành được ghép vào. 요거는 목사님, 요거는 우리 자매님, Và 요거는 우리 형제님. mọi người là những cái cành. 여기에 예수님의 열매가 맺히기 시작하는 걸 말하는 거예요. Và cái trái là cái trái mà sẽ được ghép từ cái cành. 그러니까 내가 예수님께 감사해서 그 은혜 너무 고마워서 하나님 감사합니다, 예수님 감사합니다 하면서 자꾸 예수님을 닮아가는 모습을 보이는 거예요. Và ở tại đây chúng ta phải bày tỏ cái sự trở nên giống Chúa là những cái trái đó ở trong đời sống của mình. 분명히 로마서 8장에 보니까 그런 말씀이 있어요. Roma 8. 하나님이 우리를 왜 부르셨는가? Tại sao mà Chúa gọi chúng ta? 우리를 부르신 이유는 그 아들 예수님을 닮게 하려고, 닮아가게 하려고, 본받게 하려고 부르셨다고 되어 있어요. Và Chúa gọi chúng ta để trở nên giống của con Ngài. 부르신 우리를 부르신 우리를 의롭다 하시고, 의롭다한 우리를 영화롭게 하신다고 하셨어요. Và để xưng nghĩa chúng ta và để làm cho chúng ta nên thánh và để chúng ta bước vào trong sự vinh hiển của Ngài. 근데 왜 그렇게 하시냐? 그 아들의 형상을 본받게 하시려고. Để chúng ta trở nên giống con Ngài. 그러니까 우리 모두는 다 포도나무에 접붙은 가지들이에요. Chúng ta là những cái cành mà được ghép vào trong thân nho. 이 포도나무가 있어서 우리를 도와주시고 우리에게 열매를 맺게 하시는 현장이 우리의 삶의 현장이라고요. Và nơi làm việc của chúng ta, nơi ở của chúng ta, nơi sống của chúng ta là cái chỗ để cho mình kết quả. 거기서
정말 부르신 것에 너무 감사해서 주님 Chúng ta 감사합니다. tạ ơn 주님 Chúa ở tại cái 감사합니다. nơi đó để được sống một cách gọi 또 그 감사함으로 또 사람을 만나고 là 예수님의 내게 이렇게 하셨어요. 하나님이 내게 이런 은혜 주셨어요. 전하기도 하고 để chúng ta có thể làm chứng cho người khác rằng vì Chúa mà tôi được như thế này, tôi có cái thế kia. 그런데 누가 이렇게 그러고 있는데 딱 때리는 거예요. 저를 탁 때렸어. Ai đã đánh trúng mình. 그리고 아침에서 자리가 재수 없다고 저리 가라고 그랬어요. Và kêu mình đi cái chỗ khác. 그럴 때 또 예수님의 말씀을 떠올리면서 Mà lúc này mình nhớ lại lời của Chúa. 어우 이거 찌끄만 게 어우 요게 이렇게 하는 게 아니고 Thay vì mình nói là tại sao mình đánh tao không? 오른밤을 맞으면 왼밤을 돌려대라고 했는데 Chú biểu là ai đánh nó bên phải. 정말 속에서 화가 올라와요. 이걸 그냥 어떻게 해버릴까요? Trong lòng thì muốn trả thù, muốn đánh lại. 그리고 그 자리에서 회개를 할 수 있는 사람이 접붙인 사람이에요. Nhưng mà đó là cơ hội để chúng ta xưng ra là mình không có đưa má bên phải được, giống như là lời Chúa nói, mình phải ăn năn cái điều đó. 예수님의 말씀대로 예수님의 인격대로 사랑을 베푸는 순간에도 감사하지만 Lúc mà chúng ta được cảm tạ Chúa vì Chúa yêu mình. 사람들에게 모욕을 당하고 욕을 먹을 때도 Nhưng mà khi mà người ta chửi rủa 감사할 수 있으면 최고인데 và nếu mà cảm ơn được đó là điều tuyệt vời nhất. 감사 못하고 화가 났다? Nhưng mà không cảm ơn được mình đang 그러면 그것을 회개하는 현장 거기가 포도원이에요. và ngay những lúc giận đó mình phải nhớ lại lời của Chúa để mình xưng tội cái tội mà mình giận nó ra. 우리 두 분은 포도원이 어딜까요? 두 분이 있는 포도원은 어딜까요? Cái vườn nho của hai người là ở đâu? 그 집이지요. Ở nhà chứ đâu? 목회자의 포도원은 어딜까요? Ví dụ như mục sư người Căng Bày thì cái vườn nho là ở đâu? 교회지요. Là ở Hội Thánh. 직장에 일하는 사람은 그 직장이 포도원이에요. Người đi làm việc ở bên ngoài thì cái nơi làm việc của mình chính là vườn nho. 거기서 포도나무 예수님께 접붙여서 거기서 열매를 맺히기를 주님 원하신다. Chúa muốn chúng ta tại nơi đó sống một đời sống có kết quả. 그리고 자기를 살피는 거예요. 내가 주님 닮은 게 조금이라도 나오나? Để chúng ta lần trở nên giống với Ngài. 꽃이 좀 폈나? Mà tại nơi đó mình có thấy mình trổ hoa chưa? 그래서 그리스도의 향기가 좀 풍기고 있나? Có được trái chưa? 내가 말하는 거는 향기로운 말일까? 아니면 더러운 말일까? Có mùi hương chưa? 자기 잘난 체 하는 말이 나올까? Hay 아니면 là cái lời khoe khoang tự hào thôi? 겸손한 말이 나올까? Hay là cái lời khiêm nhường? 인사를 상냥하게 친절하게 할까? 아니면 Trong lòng của mình có mềm mại với người khác không? 교만하게 할까? Hay là 왔어? trong cái sự 앉아. kiêu căng? 이런 것들이 다 포도원 현장 속에서 Và tất cả những điều này nó kết quả ở cái nơi làm việc của mình, nơi ở của mình. 우리 주님이 여기서 우리를 보세요. Chúa nhìn thấy ở tại nơi đó. 내가 너를 위하여 너의 구원을 위하여 내가 죽었다. Và vì Chúa đã chết để chúng ta được cứu. 네 안에 내가 살기를 원한다. Và Chúa muốn ở bên trong chúng ta. 그런데 교만한 사람들은 Những cái người kiêu ngạo 예수님이 기뻐하는 삶이 아니게 됩니다. vì cớ là không sống là đẹp lòng Chúa. 그리고 자기가 즐거운 삶을 살아요. Và người đó đang sống để làm vui chính mình. 자기 잘난 체나 하고요. Và tự 업적을 자랑하고요. khoe về công việc của mình. 자기 말 잘하는 거나 Khoe 자랑하고요. về cái tài ăn nói của mình. 사람들한테 인정받기나 좋아하고요. Và thích được người khác thừa nhận. 예수님께 인정받는 데는 별로 관심이 없어요. Và không quan tâm chuyện là Chúa có hài lòng hay không. 그런 사람들은 포도나무에서 다른 게 맺히는 거예요. 다른 것이 거기에 피려고 해요. Và tại 수학 cái cây 냄새 nho, 나는 것. cây nho nhưng mà lại ra cái bông của cái gì á, có mùi gì ở trong cái bông nho. 너희가 너에게 그리스도를 아는 냄새를 풍기게 하신 Và Chúa muốn chúng ta có cái 이렇게 되면 얼마나 좋아. mùi hương Ôi, của Đấng Christ.
어디 갔더니 혹시 목사님이세요? 이렇게 이제 깜짝 놀랐어요. Dạ, đi đâu thỉnh thoảng đi đâu đó người ta nhìn vào người ta hỏi không biết ông có phải là mục sư. 그래서 제가 아니 어떻게 제가 목사라고 어디 써 있어요? Dạ, làm sao biết tôi là mục sư, tôi có ghi tên mục 아니요. sư ở đây không? 그냥 목소리도 그렇고 그냥 목사님 같아요. 그러더라고요. Dạ, người ta nói về cái giọng nói hay là cái kiểu cách cái giống kiểu của mục sư. 그때가 어떤 때냐면 저는요 목회도 잘하지 못하고 또 자녀도 잘 키우지 못했고 또 그렇게 인격도 좋지 않은 것 같고 이렇게 하면서 자기가 스스로 비관적이 되었던 때가 있었어요. Có một lần tôi cảm thấy mình đi qua gọi là hơi buồn của mình là làm chức vụ cũng không có giỏi lắm á, nuôi con cũng không phải là trở thành tài lắm, rồi nhiều thứ khác nữa. 왜냐면 환란과 궁핍이 제게 다가왔던 시간들이 있었다고요. Và đó là lúc mà đang gặp cái sự thiếu thốn và họ 그러니까 떳떳하게 다니지 못하는 거예요. lúc này không có tự hào lắm vì mình ý là không có. 그리고 주님 이러고 이제 다니는 거예요. Tôi đi nhưng mà trong cái tấm lòng là hướng về Chúa trong sự cầu nguyện. 그런데 어디 부동산에 들어갔는데 거기서 목사님이세요? 이렇게 제가 깜짝 놀래버린 거예요. Đi vào một cái nơi kiểu bất động sản. 아마 주님이 Họ người kia 위로해 주시는 것 같아요. hỏi là ông có phải mục sư không? Tôi hơi giật mình, một nhìn vào cái gì mà biết mình là mục sư. 그래서 제가 목사는 목소리가 틀리나요? 제가 Khi người đó nói là cái kiểu nói giống mục sư, tôi mới nói là mục sư nói kiểu khác hả? 근데 아니요, 뭐 그냥 분위기가 그래요. Mà người đó nói là không, họ không khí thấy vậy. 근데 어떤 목사님이 있었어요. 제가 아는 어떤 목사님이. Nhưng có một mục sư mà tôi cũng quen, 이번에 키도 커요. rất là cao to, 잘생겼고요. nhìn cũng đẹp trai. 목소리도 얼마나 정말 우렁찬지 설교하면은 쫙 압도를 해요. 할렐루야! 쫙 압도. Có cái giọng nói rất là ấm áp, cái giọng rất là hay. 그리고 탁 가서 할렐루야! 기도 딱 해주고 막 이렇게 하면 사람들이 막 그 권위에 다 이렇게 복종을 해요. Và người ta rất là phục khi mà ông làm cái gì đó, có phải là vâng phục ông. 근데 그분이 이제 어디 가갖고 Nhưng mà khi ông đi đâu đó, 이제 전도를 좀 하다가 이제 식당에 들어갔어. 식당에. ông đi cùng với một cái nhóm đi truyền giáo, sau rồi vào một cái nhà hàng. 그래서 아주머니 국밥 한 그릇 주세요. Thì ông mới kêu món. 그랬더니 그 주인이 그래요? 쇠주는 안 필요하고요? 소주 안 필요하고? Xong rồi chủ quán hỏi không cần thêm suy chu hả? Rượu suy chu đó. 그러고 깜짝 놀랐다는 거예요. Ông giật mình. 아니 내가 목사인데 Mình rõ ràng mình là mục sư. 그래서 국밥 한 그릇 달라 그랬는데 Và mới có kêu món thôi người ta đòi đem rượu ra cho mình. 물론 목사라고 써 있진 않지만 Tuy nhiên là người ta không có ghi cái chữ mục sư ở đây. 아니 소주 안 필요하냐고? Nhưng mà hỏi là có cần rượu không hả? 그러고 회개를 했다는 거야. 내가 목사의 향기가 안 나는구나. Cái ông nói thế là tôi ăn năn bởi vì chắc mình nhìn mình không giống mục sư cho nên người ta kêu mình là có cần rượu không? Chắc một rượu. 그래서 야 목사답다 아주 힘차게 목회하고 뭐 이런 것을 사람들이 보는 거야. 주님이 보는 거는 다르구나. Vì cái đó mà chúng tôi thấy là có những cái con người thấy và điều mà người ta thấy thì khác nhau. 라우디게아 교회 사자 또 말씀드리면 그 성공한 목사 아니에요? 성공한 목회자 라우디게아 교회. Và chúng ta thấy giống như Laodice là một hội thánh thành công.
나는 부유하여 부족한 것이 없다. Và tôi giàu có và không thiếu thốn gì. 그러나 너는 가난하고 가련하고 곤고하고 Nhưng mà Chúa 눈멀고 nói là 벌거벗어 ngươi nghèo khó, lõa lồ, thiếu thốn mà ngươi không biết. 사람들에게 아무리 칭찬받고 성공했다고 Dù 인정받아도 là con người 내가 볼 đánh 땐 giá là 너는 thành công, 영적인 거지야. nhưng mà Chúa thì đối với Chúa thì đó là một người mà gọi là ăn xin nhé. 그러니까 그동안에 일찍 들어와서 막 일하면서 막 건강해 갖고서 열심히 일하고 이렇게 한 사람이 아주 자기를 자랑스러워할 때 꼭 그렇게 보신다. Và Chúa nhìn vào những người đi làm vào vườn nho đi làm sớm, tự hào về sức khỏe, tự hào về cái khả năng, tự hào về những gì mình có đó, là những người kiêu ngạo. 서머너 교회에서는 환란과 궁핍이 있어서 가난한 교회, 어려운 교회, 또 성공하지 못한 목회 이런 것 속에서 낮아지고 낮아졌어요. Và hội thánh Simecner thì nghèo thiếu vì cái đó mà tấm lòng họ khiêm nhường và hạ mình xuống trước mặt Chúa. 근데 주님은 실상합니다. 부유한 자니라. Nhưng mà Chúa nói là trong thực tế là tôi giàu. 왜 그러셨을까요? À, 왜 그러셨을까요? vì sao mà Chúa đánh giá như vậy? 그는 예수님 나무에 다 달라붙어 있어야 돼. Bởi vì họ đang gắn mình vào chính Chúa. 바람이 불고 태풍이 불고 막 그렇게 해도 딱 달라붙어 있는 거예요. Và dù có bão tố, dù có nan đề, dù có điều gì xảy đến thì họ vẫn bám chặt. 나 여기 아니면 나는 살 수가 없어요. 난 어디 갈 수가 없어요. Và họ bám lấy Chúa với cái tấm lòng là không có Chúa không sống nổi. 그러면서 딱 달라붙다 보니까 열매들이 촥촥촥 꽃이 피고 맺히기 시작합니다. Và họ ra những kết quả. 그러니까 그런 분은 겸손의 열매를 맺고요. Là những kết quả khiêm nhường. 온유의 열매를 Là 맺고요. kết quả của sự mềm mại. 자비의 열매가 맺혀지는 거예요. Là kết quả của cái sự nhân từ. 아니 예수님으로부터 공급되는 거니까요. Và vì được Chúa ban cho từ nơi Chúa. 그리고 예수님만 불러야 돼. 그런 분들은 예수님, Và 예수님, lúc nào 하나님, nhờ vào 하나님. Chúa, kêu đến Chúa. 우리 포도원은 우리의 일터예요. Vườn nho của chúng ta chính là nơi làm việc của mình. 중요한 것은 거기서 어떤 열매를 맺히느냐. Và tại nơi đó chúng ta có những cái trái gì? 밖에 나가서 이제 행상, 이제 물건을 팔고 음식을 팔고 하면서 Chúng ta 얼마나 많이 팔았느냐? 이게 중요한 게 아니에요. chúng ta đi buôn bán không phải là vấn đề không phải là bán được bao nhiêu lời bao nhiêu. 그곳에서 내가 예수님을 얼마나 생각했는지, Nhưng mà trong thời gian buôn bán đó mình nghĩ đến Chúa bao nhiêu. 사람들을 만날 때 Khi gặp người ta 하나님의 사랑과 예수님의 온유와 겸손으로 말을 했는지, mình có sự khiêm nhường với người khác, có mềm mại với người khác không? 이런 것들이 중요한 것이에요. Và đó là điều quan trọng. 그러면은 이제 그런 걸 주님이 보시다가 싹이 나고 있네. Và khi mà nhìn thấy những cái chồi mọc lên, 이제 꽃이 피고 있네. là thấy những cái hoa mọc trổ ra, 그러다가 열매를 맺게 해주시고, và Chúa làm cho kết quả. 예수님은 닮은 열매죠. Đó là kết quả giống Chúa. 드디어 어느 때가 되면은 Và đến thời điểm 거기서 내가 나의 사랑을 너에게 부어주리다 라고 하십니다. và tình yêu của Chúa sẽ ban đến, sẽ đổ xuống. 이렇게 딱 사랑이 부어지면 Và khi tình yêu của Ngài ban cho 그분은 성과 거룩한 변화를 경험하게 돼요. thì người đó sẽ kinh nghiệm cái sự biến đổi trong đời sống của mình. Amen. 아멘이에요. 이거는 정말 나이와 상관없어요. Và điều này nó không có liên quan đến tuổi tác, 어린이도 dù là người 할머니 할아버지들도 là người già hay 상관없어요. là người trẻ. 할머니 할아버지가 되면 대부분 고집스러워진다 그러더라고요. 고집. Và càng lớn tuổi thì càng có thay đổi con, thường người ta nói vậy, hơi cố chấp. 그래갖고 막 젊은이도 본인도 늙으면 죽어야 돼. 늙으면 죽어야 돼. 그런다는 거예요. Và rồi người già thì coi thường những cái khía cạnh của người trẻ thì coi thường người ngoại. 아무 소망도 없고 Và chúng ta nghĩ là họ già rồi không thay đổi được cái không vi phạm. 아유
나는 언제 죽냐? 아유, 하나님이 나 언제 데려가시냐? 이런 Dạ. 사람들도 있어요. Có những người ở cái tuổi thay vì nhờ cậy Chúa, cảm ơn Chúa thì cứ than là bao giờ Chúa mới đem con đi, con phải sống trong tình trạng này cho đến khi nào. 뭐 내가 이제 무슨 돈을 벌어? Kiếm tiền thì cũng không kiếm được rồi. 내가 이제 무슨 육체적 쾌락을 느껴? Và bây giờ thì cũng không hưởng thụ được nữa rồi. 아이고, 누가 날 불러줘? Ai gọi con đâu mà đi làm. 이렇게 갖고서 우울해갖고 Và buồn bã. 네, 그냥 쭉 젖어서 누가 뭐라 그래도 웃지도 않고 보지도 Có ai 않고 tới cũng việc nhìn cũng 시간만 보내는 노인들도 있어요. Và có những người buồn như vậy. 아니죠, 우리 그리스도인들은 그렇게 Nếu là có đắc 능력하는 nhân 사람이 thì 아니에요. mình không thể để mình 지금 그 자리가 포도원이라고요, 포도원. Và cái nơi mình đang ở đó chính là vườn nho của mình. 예수님, 하나님 하면서 거기에 um이 돋는 포도원이에요. Và chúng ta phải kêu Chúa, phải nhờ vào Chúa để mình có được cái kết quả tại đó. 아니, 나이가 들면 얼마나 좋아요. 할 일도 없어요? 아직 시간이 많으니까 예수님을 더 많이 부를 수 있어요. Và thấy tới lớn tuổi không có làm gì, không có bận rộn gì thì có nhiều thời giờ để kêu cầu Chúa hơn. 아멘이죠. 저희 어머님이 90세 가까이, 92세인가? 뭐 그렇게 해서 이제 돌아가시게 되는데, Và mẹ tôi mất năm 92 tuổi. 근데 마지막 그 몇 년을 우리 집에서 같이 보냈어요. Và những năm cuối đời thì bà ở chung với chúng tôi. 그래서 제가 어머니를 업고 교회로 오고, Tôi cõng mẹ tôi đến nhà thờ. 그리고 이제 예배 마치면 또 업고 다시 집으로 가서 모셔다 드리고 그렇게 했어요. Tôi cõng đi đến nhà thờ xong mình nhóm xong mình cõng về. 저는 감사했죠. Và tôi rất là cảm ơn Chúa về điều đó. 내가 어렸을 때는 엄마 품에, 엄마 등에 업혀서 다녔는데 이제 거꾸로 어머니를 제가 업어드리는구나. Và tôi nhớ lại hồi nhỏ là mình được mẹ cõng, bây giờ mình cõng mẹ. 근데 그 어머니가 하루 종일 하는 게 있어요. Và có một việc mà mẹ tôi làm cả ngày. 하루 종일 성경을 읽으시는 거예요. Và lúc nào vô thấy bà đang đọc kinh thánh. 그러면서 아유, 박 목사, 성경을 몰랐으면 내가 어떻게 지금 살았을까? Xong rồi bà nói với tôi vậy, sư Bắc ơi, nói với con trai của sư Bắc ơi, nếu mà mẹ không biết lời Chúa thì không biết bây giờ mẹ sống thế nào rồi. 성경은 읽어도 어떻게 이렇게 재미있고 어떻게 이렇게 은혜스러운지 이런 고백을 하시더라고요. Và bà nói gì? Sao mà càng đọc càng thấy càng thấy ơn của Chúa. 야, 정말 저는 놀랐어요. Và tôi cũng rất là ngạc nhiên. 그래서 제가 어머니, 이제 예수님 만날 때가, 하나님 만날 때가 가까우니까 잘 준비하세요. Tôi nhắc nhở, tôi nói mẹ tôi là mẹ cũng gần tới tuổi mẹ gặp Chúa rồi đó, để chuẩn bị sẵn sàng chính mình. 새벽에 이제 이렇게 모셔다 드리고 저는 이제 기도를 하면은 Mỗi sáng thì tôi cõng mẹ tôi đến nhà thờ. 이제 말씀을 마치고 기도하는 시간에 Sau khi mà cõng mẹ đến cái ngồi đó thì tôi phải lên điện giảng, hướng dẫn mọi người cầu nguyện. 제가 이렇게 기도하고 있으면 강단 밑에 십자가 밑에 기도하고 있으면 여기다가 뭐를 쳐 이렇게 얹어주시는 거예요. Và khi mà tôi đang cầu nguyện vậy thì có gì đó ở đằng sau tôi. 그게 뭐냐면 어머니가 추워서 이렇게 덮고 입었던 그 포대기예요. 그거를 제 어깨에다 이렇게 걸쳐주시는 거예요. Cái đó là có một cái giống như một cái khăn thì nó lại tôi tủ lại, che lại để cầu nguyện, nhưng mà chắc là lạnh hay sao bà nên tủ lên vai tôi. 그런데 느낌이 주님이 날개로다가 다 덮는 것 같은 느낌인 거예요. Và có cảm nhận như là Chúa đang bao phủ ở trên mình. 고맙습니다. Rất là cảm ơn. 그런데 그 어머니가 어느 날 돌아가시냐면 Và mẹ tôi mất vào cái ngày 부활절 새벽에 sáng sớm ngày Chúa phục sinh, kỷ niệm Chúa phục sinh. 부활절에 우리가 이제 새벽 예배 마치고 이제 예배를 준비하려 하는데 연락이 왔어요. 어머니가 운명하셨습니다. Và
sau khi buổi cầu nguyện sáng sớm xong thì chúng tôi chuẩn bị cho cái buổi thờ phượng thì liên lạc qua biết là mẹ đã mất. 그래서 이제 예배는 교회에서 드리고 그 어머니 병원 돌아가신 데는 이제 예배 다 끝난 다음에 이제 갔어요. Dạ, thì mẹ mắc lại trong bệnh viện. Lúc đấy thì chúng tôi vẫn nhốn xong thì chúng tôi đi vô bệnh viện. 아유 그런데 그냥 제 마음에 기쁨이 계속 올라오는 거예요. 기쁨이. Dạ, nhưng mà lòng Hallelujah. của tôi cảm thấy rất là vui, 할렐루야, 할렐루야. rất là vui luôn, cảm ơn Chúa vẫn luôn hallelujah. 슬프지 않아? Không có buồn. 아 어머니 이제 끝나셨군요. 주님이 이제 부르셨군요. Vậy là mẹ Trời, tôi ra ship siêu. gọi và bà sẽ đi về với nhà. 그 어머니가 젊을 때는요 Khi mà 아우, mẹ 성격이 까칠하셨어요. và mẹ tôi rất là khó tính, 식용제도 잘 내시고요. là rất là dễ hay giận. 저도 어머니한테 많이 맞았어요. Tôi cũng bị đánh đòn dữ lắm. 왜냐면 제가 못된 자식이었기 때문에. Bởi vì tôi mắc lỗi nhiều lắm. 그래 맞기도 하고 그랬는데 Bị... 예수님을 믿고 나서부터 달라지기 시작하는 Nhưng 거예요. mà từ khi tin Chúa rồi bắt đầu tội 오. thay đổi. 그러더니 눈물을 흘리고 회개도 하시고요. Và ăn năn và khóc trước mặt Chúa. 저는 아직 그때까지 예수님을 안 믿는 때예요. Và 저 요만했을 때 예수님을 안 믿었어요. lúc tôi cỡ như bé này là chưa có tin Chúa. 그런데 어머님이 새벽 기도, 새벽 예배 나갈 때 꼭 제가 자는 방문 앞에 이렇게 해요. 창문에다가 드르륵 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 십자가를 3번을 그리고 가셨어요. 드르륵. Ngày đó mẹ tôi đi nhà thờ, mà buổi sáng mà đi nhà thờ đó, trước khi bà đi đó, bà lại cái phòng của tôi là bà vẽ thập tự giá, vẽ 3 lần trước khi đi. 저는 그 소리가 듣기 싫었어요. Tôi không thích nghe cái kiểu đó, vẽ lên cái cửa sổ đó tôi nghe được luôn. 왜 잠자고 있는데 시끄럽게 그러세요? Đang ngủ mà mẹ làm ồn quá à. 그 잠이 예민해갖고 깨면 또 그러고 있다, 또 그러고 있어. Và tôi ngủ rất tỉnh, cho nên là mẹ mỗi lần vẽ là tôi nghe. 그런데 그게 다 기도가 되었어요. 기도가. Và mỗi cái điều lần bà làm như vậy là đều là cầu nguyện ở trong đó. 그리고 제가 목사가 될 줄 저는 몰랐어요. Tôi đâu có biết là tôi đã thành mục sư đâu. 생각도 안 했어요. Không bao giờ nghĩ luôn đó. 근데 목사가 된 거예요. Mà đã thành mục sư. 주님의 은혜인 줄 믿습니다. Và tôi tin là đó là ơn của Chúa. 그런데 어머니의 기도가 있었다. Nhưng mà đã có cái sự cầu nguyện của mẹ. 할렐루야. 아니 어머니가 그렇게 변화가 가시면서 Và khi mà mẹ thay đổi 나중에는요 정말 예수님하고 사는 거예요. 예수님하고. và về sau này là giống như bà sống với Chúa thôi, và với bà với Chúa thôi đó. 너무 아름다워지셨어요. Và rất là hình ảnh rất là đẹp. 나이가 들어서 얼굴이 쭈글쭈글해지고 Và 머리가 휘어지면 추해지는 걸까요? có phải là già rồi thì da nó nhăn, tóc nó trắng, cái tự nhiên buồn bã. 아니요. 영혼이 아름다워질 수 있어요. Nhưng mà cái tâm linh của mình nó đã đẹp hơn. 할렐루야. 말도 모습도 달라지는 거예요. Và cả cái lời nói, cả cái tấm lòng nó cũng khác. 포도원에서 감사와 사랑으로 열매가 맺히는 거예요. Và tại cái vườn nho đã kết được những cái trái của sự tạ ơn, trái của cái lòng biết ơn. 그럴 때 주님이 이제 거기서 내가 나의 사랑을 너에게 부어주리라. Và tại nơi đó Chúa nói rằng Chúa sẽ ban cái tình yêu ở trên chúng ta. 그리스도인들은 항상 소망하는 사람들입니다. Và chúng ta luôn có hy vọng, là những cái đốc nhân chúng ta luôn có hy vọng. 그리스도인들은 뭘 삶을 비관해서 자살한다? 이런 건 있을 수 없어요. Và không thể nào mà có đốc nhân mà là nghĩ tới chuyện là buồn bã thất vọng rồi tự tử, không có nghĩ như vậy. 그건 소망 없는 세상 사람들이 하는 Đó 일이에요. là kiểu của những người không có hy vọng ở thế gian. 그런데 그리스도인들도 가끔 자살하는 사람들이 나오는 거예요. Nhưng mà rất buồn là lâu lâu cũng nghe những cái đốc nhân đi tự tử. 어떤 목사도 자살하기도 했어요. Và có cả mục sư. 왜
목사가 자살을 해야 될까요? Tại sao mà phải làm như vậy? Tại sao mục sư 이거 어떻게 된 일일까요? chuyện gì đang xảy ra? 그에게 소망이 없었던 거예요. Bởi vì người đó không biết đặt cái hy vọng ở đâu. 죄송하지만 주님을 놓쳤을 때 마귀가 틈타버린 거예요. Và vì người đó đã để cho ma quỷ nó xen vào và không còn nắm lấy Chúa nữa. 허시탐탐 삼킬자를 찾아 노리는 사자처럼 Và nó giống 마귀가 틈타버린 거예요. và nó đi tìm kiếm và nó bắt đầu nó xen vào. 너 같은 자가 무슨 하나님을 믿어? Và nó gieo vào tư tưởng là người như mày mà tin Chúa 네가 무슨 주의 종이야? và người như mày mà làm gì tới Chúa 너 같은 건 없어지는 게 더 하나님의 영광이야. kiểu như ngươi mà không có là Chúa 왜 거기 있어갖고 하나님의 영광 가려? tại sao hiện diện ở đó để mà che mất vinh quang của Chúa? 이런 소리에 따라가요. Các em đi theo những cái lời đó. 최초로 그렇게 따라간 사람이 누구였죠? Và ai là những người đi theo cái người đó, theo cái lời đó? 가룟 유다. Và giống như Judas. 가룟 유다가 그렇게 죽은 거예요. Và vì cái đó mà Judas Iscariot 그 전에는 사울 왕이 그렇게 죽었어요. 사울. và vua Saul cũng vậy. 다윗은 간음죄를 저질렀어도 끝까지 주님을 놓치지 않아요. 회개하고 주님을 놓치지 않아요. Dù David đã phạm tội nhưng mà ông đã không bỏ Chúa, ông ăn năn, ông nắm. 이것이 중요하다는 거죠. Đó là điều quan trọng. 여러분 우리가 우리의 현장 속에서 실패할 수도 있고 죄를 질 수도 있어요. Trong nơi ở, nơi làm việc, nơi sống của chúng ta có thể bị phạm lỗi, bị sai trật và có những lúc 근데 더 중요한 것은 나무에 붙어 있는 거예요. 끝까지 붙어 있는 거예요. điều quan trọng là chúng ta có nắm giữ lấy Chúa cho đến cuối cùng hay không. 죄를 졌어도 예수님 용서해 주세요. Và lỡ có phạm tội, Chúa ơi xin Ngài tha thứ cho con. 크게 실수했어도 실패했어도 오 하나님 예수님 Và lỡ mà có bị thất bại, hãy nắm lấy Chúa, xin Chúa phục hồi. 성질이 폭발했어도 오 주님 용서해 주세요. Và lỡ một cái cơn giận nó đã bộc lộ ra rồi, xưng ra với Chúa. 주님이 아니면 전 소망이 없어요. Và nếu mà không có Ngài thì con không có hy vọng. 예수님이 아니면 누가 저를 받아주겠어요? Nếu mà không phải là Ngài thì ai có thể tiếp nhận con? 그러니까 제일 나중에 들어왔어도 열심히 일할 수밖에 없는 거예요. Vì cái đó mà người đó mới hết lòng dù là vào sau nhưng mà làm với một cách hết lòng. 그러니까 의미도 없고 꽃이 피는 거죠. Và sẽ có cái nụ sẽ nở hoa. 아주 뭐 자기가 뭘 좀 했다고 아유 힘이 좀 세다고 아이고 신앙생활 좀 오래 했다고 거만 떠는 사람들 아이고 불쌍해요. Và những người kiêu ngạo, tự hào, khoe về công trạng của mình thật là đáng thương. 어떤 예를 들어 자기가 뭐 책을 공부를 많이 했대나 Và người thì khoe về cái sự học nhiều của mình. 그러니까 이제 갓 들어온 어떤 분 성경을 잘 못 찾으니까 이리 줘 에이 내가 찾아줄게 에이 늦게 들어와. Có những người chưa có biết kinh thánh nhiều thì là lật kinh thánh hơi chậm, từ cái cạnh này nè cái đây không biết mở mình rồi mở. 아이고 아주 거만 떠는 거예요. Dạ. 하나님이 교만한 자는 대적하신다고 그랬어요. Và nhưng mà rất là kiêu ngạo. 겸손한 자에게 은혜가 부어지는 겁니다. Nhưng mà Chúa nói là Chúa sẽ ban ơn của Ngài cho cái nơi kiêu nhường. 할렐루야. 예, 좀 쉬시고 마지막. 참 좋은데 정말 어떻게 하나님께 사랑을 부어주시기까지는 이 포도원에서 구체적으로 어떤 것들이 이루어지는 건가? 그거를 이제 마지막으로 한번 하려고 합니다. 쉬겠습니다. Mình nghĩ một chút ra, sau đó mình trở lại ông sẽ nói cụ thể một xíu nữa liên quan đến chỗ này. 너무 피곤하니까 잠깐 안 보이고 맨 처음에는 같이 참석한다고. 역시 그렇게 기도하고 그렇게 사모하는 마음을 주님이 정말 기뻐 받으신 걸 맞습니다. Và tôi thấy rất là được khích lệ khi thấy tinh thần thờ phượng cầu nguyện của mọi người. Và thực tế là Chúa rất là đẹp lòng về cái điều đó.
하나님께서 여기에 부어주시는 은혜와 진리가 아주 제가 막 절절히 느껴질 정도로 컸어요. Dạ, vì cái đó mà chúng ta có thể cảm nhận được những cái ơn của Chúa đã đến với cái đời sống của mình. 우리도 이제 마지막 한 시간을 이걸로 정리해 보도록 합시다. Dạ, bây giờ mình sẽ còn một cái phần cuối cùng nữa ha. Mình sẽ đi ở cái phần chỗ này. 요까지만 이렇게 하면은 그래 사랑은 하나님이 주시는 거야. Dạ, nếu mà mình nghe tới đây thôi cứ mình vậy là tình yêu là Chúa sẽ ban cho mình 그리고 하나님이 선택하시는 거야. và Chúa chọn. 그래서 뭐 우리가 할 게 뭐 있어? Vậy là mình làm gì? 나는 지금 붙어 있으니까, Và mình có cần làm gì không? Hay 나는 là 예배드리고 있으니까, vì mình đang gắn với Chúa rồi, mình đang thờ phượng Chúa rồi. 나는 우리 목사님 주의 종 착한 주의 종 교회 다니고 있으니까. Bởi vì mình cũng đang đi nhóm, đang thờ phượng Chúa với mục sư rồi. 이렇게 돼서 사실은 열매 맺기가 어려워. Và nếu như vậy thôi thì rất khó để ra trái. 그래서 이제 여기서 사랑이 누구에게 부어지는지 그걸 구체적으로 짚어야 돼. Và về cái đó mà chúng ta phải xem thử, nhưng mà cái sự ban cho của Chúa đó đến trên những ai 어떻게 해서 그게 부어지는지 và nó được ban cho như thế nào. 두 가지로 제가 말씀드릴 거예요. Cho nên chúng ta sẽ nói cái phần chỗ này ha. 하나는 이스라엘 백성들을 통해서 좀 봅시다. Chúng ta nhìn vào dân Israel. 이 이스라엘 백성들을 보면은 Và đối với dân Israel, 애굽에서부터 출발해서 가나안 땅까지 가는 여정이었어요. họ đi từ lúc ra khỏi Ai Cập cho đến trải qua đồng vắng rồi vào Canaan. 이 이스라엘이 애굽을 출발해서 가나안 땅까지 가는 동안에 40년이 걸려요. Và phải mất 40 năm để từ khi ra Ai Cập mà đi vào Canaan. 그 사이에 바로 군대가 추격하기도 하고 Trong thời gian đó họ bị Pharaoh tấn công, 아말렉 군대가 싸움을 걸어오기도 하고 họ phải trải qua trận chiến với Amalek. 미디안 연합 군대들이 방해하고 못 가게 하고 Và Midian thì ngăn đường họ cho họ đi. 사실 이 애굽에서부터 가나안 땅까지는 일주일이면 갈 수가 있어요. Vốn dĩ con đường này chỉ cần đi một tuần thôi. 그런데 40년이 걸리는 거예요. Nhưng mà họ phải đi tới 40 năm. 하나님의 능력이 없어서 40년을 걸리게 하셨을까요? Có phải là Chúa không có đủ quyền năng cho nên họ mới đi như vậy không? 그래서 신명기 8장 2절에 그 답이 나와 있어요. Trong Dân Số Ký chương số 8 câu số 1 có nói chỗ này. 2절, 3절 한번 읽어보겠어요. Câu 2, câu 3 ha, mình đọc qua câu 3. Hãy 무슨 신명기? phục truyền lộn. 신명기 8장 2절. Và chúng ta đọc chương 8. Phục truyền chương số 8 câu 2 câu 3. Hãy nhớ trọn con đường nơi đồng vắng mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đã dẫn ngươi đi trong 40 năm này, để hạ ngươi xuống và thử ngươi rằng biết điều ở trong lòng ngươi có chịu giữ những điều răn của Ngài hay chăng. Vậy Ngài có hạ ngươi xuống làm cho ngươi bị đói và cho ăn mana mà ngươi và tổ phụ ngươi chưa hề biết, để khiến ngươi biết rằng loài người sống chẳng phải nhờ bánh mà thôi, nhưng loài người sống nhờ mọi lời bởi miệng Giê-hô-va Đức Chúa Trời mà ra. 아멘. 이 40년 동안 뭐를 하게 하셨냐면 Và trong 40 năm này Chúa làm gì? 하나님의 말씀을 지키는 훈련을 하게 하신 거예요. Và Chúa huấn luyện họ để họ làm theo luật pháp của Chúa. 그래서 빙빙 돌게 하고 Và cho nên họ phải đi lòng vòng 들어가게 하시는 겁니다. và mới được vào. 다시 말하면
하나님의 백성들이 성장할 때까지 기다려 주시는 거예요. Và có nghĩa là Chúa đang chờ đợi cho đến khi nào mà dân Israel trưởng thành. 처음에는 바로 군대하고 싸우지도 못해요. 도망가기 바빠. 와. Và ban đầu khi dân Ai Cập của Pharaoh tấn công họ chỉ biết chạy thôi không biết đánh. 한 나라의 군대가 쫓아오는데 싸우지도 못하고 이 수백만 명이 도망가는 거예요. 와. Rồi khi mà bị một cái dân tộc tấn công thì họ chỉ biết chạy đi thôi chứ không có biết đánh lại. 아 그런데 두 번째 이 아말렉과 싸울 때는 Nhưng mà khi đối diện với 연합 부족과 연합된 부족들과 싸우는 거예요. và họ đang đánh lại với một cái nhóm gọi là liên minh. 그런데 한 번 이기고 한 번 지고 이런 것들을 반복하는 거예요. Và thắng thua cứ lặp đi lặp lại. 하나님 말씀대로 한 번 싸워서 이기고 지고. Rồi bởi việc làm theo 아 lời. 그런데 가만 보니까 모세가 손들어 기도하면 이기고 Khi đưa Môi-se 힘이 lên 빠져서 đây 내리면 지는 거예요. thì họ thắng và Môi-se thả lại xuống để họ thua. 그래서 아론과 홀이 모세의 손과 발을 손을 딱 둘이 잡아갖고서 해가 지도록 이게 안 내려오게 해갖고 승리하게 됩니다. Và Aaron và Hur phải đưa tay Môi-se lên để cho Israel bị thắng. 이것은 하나님을 의지하면 이기고 하나님을 의지하지 못하면 지는 걸 의미해요. Và có nghĩa là nương nhờ vào Chúa thì thắng, không nương nhờ vào Chúa thì sẽ thua. 그리고 마지막에는 연합 국가하고 싸워요. 미디안 연합 국가들하고. Và ban đầu thì liên minh với những dân tộc, về sau thì đánh với cái nhóm đó là liên minh của các nước. 와 여기서는요 한 명도 죽지 않고 나가갖고요 다 무찌르고 돌아옵니다. Và họ đánh và họ thắng, không chết một ai. 각 지파에서 1000명씩 12,000명을 뽑아서 데리고 나가는데 10수만 명의 그 연합 국가를 싸워서 이기고 돌아와요. Và dù dân Israel thì chỉ có ít, còn cung thù thì rất đông, nhưng mà dân Israel không bị chết một ai. 이게 무엇을 의미하냐면 우리 신앙, 우리의 영혼을 하나님이 그렇게 성장시키셔서 어린아이에서 청년, 청년에서 아비의 단계로 이끌어 가신다는 거예요. Và đó là hình ảnh của đời sống tâm linh chúng ta được Chúa làm cho trưởng thành từ khi còn là mới sinh cho đến khi trưởng thành hơn và cho đến trưởng thành hơn nữa. 그래서 이제는 하나님 말씀대로 그냥 움직이는 군대들이 되게 되는 겁니다. Và họ trở nên những người được trưởng thành trong tâm linh vận hành theo lời của Đức Chúa Trời. 두렵지 않은 군대를 만드는 겁니다. Và không có một kẻ thù nào có thể thắng được họ. 이게 하나님의 계획이셨어요. Đó là kế hoạch của Chúa dành cho chúng ta. 그래서 40년이 걸렸습니다. Và họ phải mất 40 năm. 자, 우리 개개인에게도 이러한 일이 일어납니다. Và cá nhân của chúng ta cũng trải qua những giai đoạn như vậy. 이것을 뭐라 그러냐면 모형적 진리, 모형이라고 그래요. 모형. 성장의 모형. Đây chính là cái hình bóng về sự tăng trưởng mà 그리고 Chúa nói 실제로는 cho chúng ta. 우리 영혼을 이렇게 성장하게 만드신다는 거예요. Và thực tế Chúa cũng làm cho tâm linh chúng ta lớn như vậy. 그래서 실제로 우리 영혼을 그렇게 성장시키시는 그 과정을 두셨어요. Và Chúa cho chúng ta có một cái quá trình để lớn lên ở trong tâm linh. 로마서 5장 3절에서 5절을 보십시오. Và Roma chương 5 로마서 5장 3절에서 5절. như mấy bạn không nghe là bỏ trước rồi. Giờ mình đọc câu 3 cho đến câu 5 ha. Chúng ta cùng đọc. Nào những thế tôi như chúng ta cũng quay mình trong hoạn nạn nữa, vì biết rằng hoạn nạn sanh ra nhịn nhục, sự nhịn nhục sanh ra sự rèn tập, sự rèn tập sanh sự trông cậy, và sự trông cậy làm cho không làm cho hổ thẹn, vì sự yêu thương của Đức Chúa Trời rải khắp lòng chúng ta bởi Đức Thánh Linh đã được ban cho chúng ta. 아멘. 어떻게 말씀하셨냐면 Lời Chúa nói gì? 우리가 환난을 당해도 우리가 즐거워하나니 환난. Và hoạn nạn, gặp hoạn nạn cũng vui. 환난은 인내를, 인내는 연단을, 연단은 소망을 이룬다 이렇게 돼 있어요. Và có 4 cái từ ra.
찬란, 인내, 인내, 연단, Nguyện của mình đó là sự về tặng. 그런 의미예요. 그리고 연단은 소망을 이룬다. Cuối cùng đó là sự trông cậy hay là hy vọng. 이렇게 돼서 결국에 이런 과정을 거치면서 소망이 부끄럽게 않게 하셔서 하나님의 사랑을 부어주신다는 거예요. Và mục đích của Chúa đó là làm cho chúng ta tiếp tục trong cái sự trông cậy để Chúa ban tình yêu của Ngài. 환란을 당하면서 Qua 연단을 hoàn nạn, 받고 qua sự nhịn nhục, 인내하면서 연단을 học nhịn 받는다. nhục và qua sự rèn tập. 이런 의미가 뭐냐면 Những cái điều này 이것입니다. 자, 이제 우리 친구들하고 놀다가 싸울 때 있어요, 없어요? con có từng chơi đánh Sao lộn vậy? với bạn không? Có từng chơi rồi đánh lộn với bạn á? Đánh lộn với bạn có. 있어요. 그런데 싸워갖고 막 싸워서 서로 치고받고 막 하는데 하나님을 모르는 아이라면은 그냥 싸우고 이겨서 좋아하거나 져서 막 억울해하거나 이렇게 끝나요. Và nếu là những đứa trẻ không tin Chúa đó thì sẽ đánh một là cố gắng đánh cho thắng thì vui, mà không thắng á thì buồn. 근데 하나님을 믿잖아요. Nhưng mà bây giờ mình tin Chúa rồi, 예수님을 믿지요. mình tin Chúa Giêsu rồi, con tin Chúa Giêsu đúng không? 그러면 싸울 때 Và vậy thì khi đánh với bạn 예수님은 어떻게 생각하실까? 예수님은 뭐라고 하실까? 한번 thì 생각해보세요. con có nghĩ là theo Chúa thì Chúa nghĩ sao? Nếu Chúa ở đây thì Chúa sẽ thấy cảnh này thế nào không? 그러면 무슨 생각이 날까요? Và nếu con nghĩ tưởng tượng nếu Chúa ở đó thì lúc con đánh nhau Chúa nghĩ gì? 뭐 떠오르는 말씀 없어요? Hay là Chúa có nhắc con nhớ lại cái lời kinh thánh nào không? 우리 이자매님한테 여쭤봐야지. Và còn con 친구하고 싸울 때 있어요? 없어요? và con có từng đánh nhau với bạn chưa? 없어요? 말이 안 되네 이거. 한번 있어봐. 저기 저 아내한테 한번 여쭤봐야지. 남편하고 싸울 때 있어요? 없어요? Có từng cãi với chồng chưa? 있어요. 그러면 찬양도 인도하고 북치면서 할렐루야 이렇게 하기도 하는데 남편하고 싸울 때 무슨 생각이 나요? Và lúc tự khen Chúa thì khác rồi ha, mà lúc cãi với chồng thì lúc đó nghĩ rất là bực bội, không nghĩ tới Chúa được. 확인해서 하나님이 어딘지 그렇지. 그냥 혼란에 들어갔어 그냥. 주님도 뭐 생각도 안 나. 근데 나중에 제정신이 들 때 무슨 생각이 나? Nhưng mà sau khi mà tỉnh lại rồi đó, hết cái cơn nghe giận rồi đó thì lúc đó nghĩ gì? ăn năn với Chúa con. Phải làm sai không phải là 잘못했고 그렇지. 대합니다. 그때 아유 좀 더 때려줄 걸 그냥 아우 제가 정말 야 이번에 기회를 놓쳤네 이런 생각하게 들 거야. Thường á là mấy người mà không tin đó thì họ sẽ nghĩ là lỡ mà sau cái cuộc cãi vã xong rồi thì họ nghĩ là ước chiều nãy mình đấm cho ông đấm mình uổng quá. Nhưng mà là một người tin á thì sẽ nhớ lại lời Chúa nhắc mình và mình sẽ ăn năn chứ mình không có. 우리 속에 성령님이 들어와 있으면 하나님의 말씀이 들렸으면 Và khi Thánh Linh của Chúa ở trong chúng ta thì Chúa sẽ nhắc lời của Ngài cho chúng ta. 우리는 이런 환란 속에서 자꾸 인내하려고 할 수밖에 없어요. Và bởi vì những cái nan đề, những cái hoạn nạn Chúa đem đến là để mình học cái bài học gì được. 아니 왜 하나님의 말씀이 있으니까. Và mình có lời của Chúa. 여기 이스라엘 백성들 매일매일 만나를 먹이신 것처럼 Giống như Israel mỗi ngày họ phải ăn manna. 하나님 말씀으로 사는 백성 만드시려고 Và mỗi ngày Chúa ban lời của Ngài cho chúng ta.
말씀이 들리게 하시고 떠오르게 하시고 nghe lời Chúa và nhắc lại là nhớ lại lời Chúa. 원수를 사랑하라 그랬는데 남편은 원수가 아닌데도 내가 또 미워하고 싸웠어요. Và Chúa biểu mình là yêu cả kẻ thù mà nhiều khi mình ghét chồng nữa, vậy là phạm tội với Chúa rồi đó. 그러면 또 회개하는 거예요. Phải ăn năn. 내가 성질이 못돼서 그래요. 성질이 못돼서. Tại cái bản chất xấu xa này. 그런 순간 죄가 싹 씻어져요. Và sau khi bắt đầu Chúa mới thanh tẩy cho mình. 회개했으니까 Khi mà mình ăn năn, 예수님의 보혈로 싹 씻어주는 거예요. Chúa sẽ thanh tẩy những phạm sai đó của mình. 그래서 그래 그러면 이제는 다시는 싸우지 말아야지. Và tôi quyết định là không cãi nữa. 사실 남편하고 아내가 싸운다는 거는 자존심 싸움 아니에요? 자존심. Và nhiều khi cãi nhau là vì nghĩ là người kia làm tổn thương mình, nên là cãi, phải không? 나를 무시해? Coi thường tôi đó hả? 내가 뭐 아이고 당신 종이에요? 노예예요? Và nhiều khi cứ nghĩ, ủa anh coi em là nô lệ đầy tớ của anh đó hả? 막 이러면서 자존심 대결을 한다고요. Và thường hay cãi nhau vì cái chuyện mà làm tổn thương hay là coi mình thấp hơn hay là bị coi thấp hơn. 그래 그게 이제 부끄러워지니까 주님 오른밤 때리면 왼밤 돌려대라 그랬는데 하나님 그 사랑이 없어요. 용서해 주세요. Và sau khi cái chuyện cãi vã rồi thì bắt đầu nghĩ lại là mình đã không làm theo lời Chúa mà ăn năn. 또 어느 날 목사님 얘기하는데 이런 말씀이 들리는 거예요. 형제를 미워하는 자마다 살인한 자니라. Và có khi nghe lời của Chúa là ghét anh em mình là đang giết người. 나 살인했네. Vậy là mình đã giết người rồi. 그러니까 더 깊게 회개를 하는 거예요. Và vì cái đó mà mình phải ăn năn nhiều hơn. 믿음이 성장할수록 더 깊게 더 많이 회개하게 돼요. Và sống tâm linh càng tăng trưởng thì chúng ta càng ăn năn nhiều hơn. 그게 뭐 때문에 그러냐면 말씀 때문에 그러는 거예요. 말씀. Bởi vì Chúa nhắc lời của Ngài trong chúng ta. 그러니까 우리가 환란을 남편하고 환란을 만나거나 가정에서 환란을 만날 때 để cho hoạn nạn xảy ra. 여기서 인내한다는 거는 하나님 말씀 때문에 인내하는 거예요. Và chúng ta nhịn nhục là vì lời của Chúa. 여기다가 말씀을 써보세요. 말씀. lời của Chúa. 내가 내 말씀을 지키는지 안 지키는지 내가 두고 보려했노라. Và Chúa xem thử là mình có đang làm theo lời của Chúa trong cái lúc đó không, trong lúc hoạn nạn đó không. 여기 40년 동안 40 năm. 또 우리 신앙 성장 동안 말씀이 들려요. Trong thời gian mình đi với Chúa, mình 그 nghe 말씀 때문에 회개가 자꾸 일어나. là nhờ lời của Chúa mà mình ăn năn. 그러면 공평하게 해야 되니까 이 자매에게 물어봐요. Phải công bằng. Nhỏ bằng đây, nhỏ bằng đây. 남편이 다른 자매하고 식사를 하고 들어왔어요. 밥을 먹고 들어왔어요. Nếu mà bữa nọ biết là anh chồng của mình bữa nay đi ăn với cái bạn gái rồi nó về. 그러면 주님이 옆에서 솔직히 가란다 가래 이렇게 하실까요? Và nếu mà vậy mình làm vậy xong Chúa ở bên cạnh có vỗ tay không? 아니 교회 일 때문에 무슨 일 때문에 너무 불쌍한 자매에서 밥을 사주고 왔게 되는 거예요. Và ví dụ như là đi chăm sóc người ta cảm thấy có một cái năng đề đó, người ta nhờ tư vấn hoặc là thấy có một cái chuyện gì đó rất là đáng thương mà mời người ta đi uống một bữa ăn, đi ăn đi uống một cà phê hay gì đó thì về thì không lẽ thấy như vậy là mình đòi cắt cổ. 그런데 그래 이해는 되지만 속이 상해. Đương nhiên là nhiều khi cái tâm trí thì vẫn nghĩ là vẫn thấu hiểu được là chồng mình làm có cái lý do gì đó, nhưng mà trong mình cũng một mình đó chứ. 그럼 나한테 미리 얘기를 해야지. Đi như vậy thì phải nói trước chứ. 아니 그걸 맨날 다 일일이 하나님 앞고서 해야 돼. Giờ cái anh chồng nó hỏi người vậy, chuyện gì chuyện to chuyện nhỏ gì cũng phải hỏi em rồi mới đi sao? 왜 기분이 나쁜 거죠? 왜 속상한 거죠? Tại sao lúc đó mình lại 아니 남편이 내 꼬기 때문에 그렇지. 남편이 내 거잖아. tại vì chồng là của mình mà. 남편은
당신 게 Nói chuyện 아니에요. là còn không được Chú- nữa, đi uống nước. 주는 것이에요. Chồng không phải của mình, của Chúa. 그래서 이제 자기가 성질을 내. 그리고 남편하고 싸워. Rồi bắt đầu là kiếm chuyện. 그런데 목사님이 70번씩 7번 용서하라 이런 말씀을 하는 거예요. Và mục sư nhắc là phải tha 70 lần 7 lần con ơi. 또 남편이 알았어 미안해. 다음에는 얘기할게. 이렇게 했단 말이에요. Nếu mà anh chồng nhà thấy lỗi và nói là làm sao anh sẽ 근데 또 어떻게 하다가 어떻게 급하게 만나고 하다가 할 수 없이 또 차 한 잔 마시고 들어온 거예요. nhưng mà làm sao thì cái gì đó gấp quá mà không có thể nói là về nhà cho bà biết, cho nên cũng đi uống nước gì đó rồi 그러니까 또 화가 났어요. rồi lại giặt tiếp. 미안해. Anh chồng lại xin lỗi. 맨날 미안하다고 말만 하고 Ngày nào anh xin 언제 변할 거야? 언제 변할 거야? bao nhiêu mới chịu thay đổi đây. 벌써 몇 번째야? Mấy lần rồi. 3번까지만 내가 용서한다. Chưa phải là chưa phải Ba lần. 그 다음에 네 거야? Lần nữa là bị cắt luôn. 이게 자기의 본성이에요. 본성. 이게 자기의 본성이에요. Đó là cái bản năng của con người của mình. 근데 주님의 말씀은 어떻게 하죠? Nhưng mà theo lời của Chúa thì sao? 70번씩 7번. Không phải là 2 lần 3 lần mà là tới 70 lần 7. 자, 이런 말씀 때문에 속에서 갈등이 생겨요. Vì lời của Chúa và cái bản năng của mình bắt đầu nó bị xung đột. 주님, 어떻게 사람이 70번씩 7번 용서해요? Người như vậy làm sao biết con tha 70 lần 7? 그 말인즉슨 계속 용서하라는 뜻이에요. 70 lần 7 có nghĩa là tham biết, tha bao giờ hết, không có bao giờ hết được là hết tha, có nghĩa là tham biết luôn đó. 아니 내가 예수님이에요. 계속 용서할 수 있고 전 그렇게 못해요. Và mình nhiều khi mình nói con không phải là Chúa, con không tha được như vậy đâu. 그래서 환란 속에 또 집어넣으시는 거예요. Mà chưa tha được thì Chúa lại quăng vô hoạn nạn nữa. Bây giờ mình học được cái bài học đó thì thôi. 그거를 말씀으로 잘 통과하지 않으면 야, 더 큰 게 다가옵니다. Gọi là mình chưa đạo được bài đó thì Chúa lại cho cái bài lớn hơn. 아니 전국을 만들어야 되는데 잘 불타버리고 불순물들이 잘 떨어지지 않는 거예요. Và có nghĩa là Chúa muốn làm mình lên trở nên vàng rồng mà bỏ vô lửa đốt rồi mà nó chưa chịu cháy. 그럼 어떡하죠? Thì bây giờ phải làm sao? 더 불을 떼야죠. Đi lửa hay giờ sao? 그래서 반드시 회개하게 하시는 거예요. Và đến khi nào mình nhận thấy là cái điều đó là sai để mình. 그리고 신기하게 말씀이 들려. Và khi mà mình nghe được tiếng 신기하게 주님이 택한 영혼들은 회개할 말씀들이 이상하게 보이고 들리고 그래요. và những người mà Chúa chọn là Chúa sẽ cho nghe tiếng Chúa, nghe lời của Chúa để có thể sống động mình. 막 세상을 비관해갖고 그냥 나가서 술 마시고 그냥 막 나는 내 맘대로 살 거야 라고 하는데 Và đối với người đời thì họ nghĩ là nếu như vậy thì họ sẽ đi mua sắm, ăn chơi, đi uống gì đó, đi tìm nguồn vui, nhưng mà đối với những người của Chúa thì khác. 어떤 목사님도 그냥 하도 목회가 어렵고 성도들이 하도 정말 말도 안 듣고 그래갖고 아이고 정말 해갖고 다른 지역에 가서 술을 마셨어요. Có một cái ông sư thì ông học việc Chúa và hội thánh khó khăn quá, tín đồ tấn công quá và nhiều năm liền quá, ông bỏ đi một cái sức có nghĩa một cái nơi xa thiệt xa khác để ngồi uống rượu cho nó đã, ý là uống cho nó đã cái cơn buồn á, cơn bực á. 그런데 그날 또 누가 와갖고 술집에 전도하러 왔네? Mà đi uống sao trúng ngay cái chỗ nào mà lại có một cái người tín đồ đi tới nó đi làm trước. 너희는 술 취하지 말라, 방탕하지 말라. Chúa nhắc là đừng say rượu vì rượu suy tư. 낮에와 같이 단정하라. Mình phải sống cái đời sống nghiêm trang trước mặt Chúa. 그러니까 정말 피할 수가 없어. Rồi bắt được trống về Chúa ơi. 그거 언제까지 하시는 줄 아세요? Và cho đến khi nào mới chịu thay đổi. 거기서 그러니까 나와갖고 아무도 모르는 곳에 가서 혼자 앉아갖고 그 호숫가에 앉아갖고 혼자 그냥 술 먹다가 야
rượu đi ra bờ sông xong ngồi uống một mình. 언제까지 thức 그러실까요? dậy cái ngồi đứng lên cái té cái rầm xuống đặt cái đầu xuống giống như là bị thương. 또 그냥 그래 말 안 듣고 아유 정말 신경질 난다 해갖고 또 다른 데 가서 나 그래도 나 이제 목회 못해 막 이러고 그래봐요. 깡패를 만나갖고요 또 두들겨 맞아요. Và bắt đầu kiếm chuyện gây chuyện với những người gọi là đánh lộn với những người xã hội đen. 언제까지 이런 일이 생기냐면 회개할 때까지 하세요. Và cho đến khi nào mà người đó chịu hạ mình ăn năn thì mới thấy chuyện xảy ra. 그걸 뭐라 그러냐면 연단이라고 합니다. Và cứ gọi cái quá trình đó là quá trình rèn tập. 그래서 환란을 만날 때 말씀 때문에 자꾸 참으려고 하는 거예요. Và khi hoạn nạn tới, cứ nhắc mình lời Chúa để 그래 mình 남편을 용서하자. tha thứ. 그래 원수도 사랑해야지. Phải yêu kẻ thù, 죽도록 충성해야지. phải trung tín cho đến chết. 근데 또 그게 되나요? Nhưng mà có phải dễ dàng là được không? 또 폭발하거나 문제가 생기거나 Cũng giận dữ rồi cũng bùng phát rồi cũng gây ra năng liệt. 그러면 겸손히 또 주님 앞에 무릎을 꿇는 시간이 오는 거예요. Và lúc đó là lúc để mà mình có thể đến với Chúa xác định 용서해 mình 주세요. xin Ngài tha thứ. 그래서 성질이 더러워요. Và xin cắt cái bản tính dơ bẩn của con. 제가 하는 줄 알았어요. 주님이 하시는 건데 주님 용서해 주세요. Con tưởng là con làm được nhưng mà chỉ có Chúa mới làm được cho con không. 그러면 한번 싹 씻어지는 거예요. Và mỗi lần như vậy Chúa sẽ thanh tẩy chúng ta. 이걸 연단이라고 하는 거예요. Đó là rèn tập. 연단이 뭐냐면 재련, 단련 이런 뜻이에요. Rồi gọi là Chúa tôi luyện, Chúa gọi là huấn luyện, thiêu đốt. 불순물들, 잡철들을 Cái tạp chất phải bị thiêu hết đi. 용광로에 집어넣고 그 다음에 불을 떼 갖고서 Là thêm lửa lên. 불순물들을 쏟아내요. Và những cái tạp chất nó phải cháy hết. 그리고 밑에 남은 정금을 뽑아내세요. Và nó sẽ ra là vàng ròng. 그게 자꾸 우리가 깨끗해지는 것입니다. Để làm cho tâm linh chúng ta sạch. 그리고 이제 그걸 끄집어내서 어떻게 합니까? Rồi đem ra làm gì nữa? 주인의 마음에 맞는 모양을 만들어야 되잖아요. Và ông chủ ông sẽ làm nó theo cái hình mà ông muốn. 어떻게 해요 이거? Để làm gì? 망치를 쳐갖고서 만드는 거. Búa đập. 잘 안 됐어. 그럼 다시 불 속에 팍 Đúng 집어넣었다가 rồi, 다시 cho 끄는 lên 거고. và cứ như vậy rèn. 하나님이 우리 영혼을 그렇게 만들어 가시는 Và 겁니다. Chúa muốn rèn cái linh hồn của chúng ta như vậy. 할렐루야. 성장하는 영혼은 환란도 많아요. Và tâm linh được tăng trưởng có nghĩa là tâm linh trải qua nhiều thử thách. 저는 머리가 연단을 많이 받았어요. Và cái đầu này trải qua nhiều thử thách. 이 아내로 인하여 참는 거 훈련을 많이 받았어요. Tôi nhờ vợ tôi mà tôi phải học bài nhịn nhục. 부러진 발도 하필 거길 밟아갖고 얼른 뛰지도 못하고 엄마 해갖고 더 짓밟고 버려. Và cái chân đau mà của cô đảm lên mà cũng không bước ra khỏi được. Đảm lên. 제가 신앙이 어렸을 때는 확 밀쳐버리고 저리 가. Và nếu mà cái lúc mà tâm linh mà còn là chưa trưởng thành đó là xô của ra. 단순하게 조심성이 없어요. Tại sao lại như thế? 그런데 또 그런 일이 생기는 거예요. Nhưng mà nếu mà mình chưa học được là làm sao lại bị nữa? 이게 이렇게 지나가는 게 아니구나. Vậy là cái này không phải mà mình dùng sức của mình để loại bỏ nó ra khỏi mà được. 그러면 딱 밟았을 때, 당신 조심해요. 이거 뛰세요. 저 뛰라고. 자, 회자. 죄야. 이렇게 바뀌는 거예요. Và lần là thay đổi thành là thay vì là dùng cái sức mạnh, cái y quyền của mình để xử lý thì mình sẽ dùng cái tấm lòng của Chúa để xử lý. 제가 연단을 아내를 통하여 받는 연단을 초창기에는 신경질 나고 아이고 저렇게 곰탱이 같냐? 어떻게 저렇게 미르는 것 같아? 막 이러고 그러다가 하나님한테 또 이렇게 환란 속에 집어넣어졌어요. Giai đoạn đầu
mà tôi thường mà xung đột với vợ đó, là nói cũng không ra làm sao hết, xong rồi cứ đưa hoạn nạn tới nữa. 근데 이제는 그런 세월을 겪다 보니까 이제는 Và khi năm tháng trôi qua, 참 나 때문에 고생 많이 하시는구나. và ban đầu thì nó là tại của mình có chuyện, bây giờ nó là tại do nhờ của mà mình mới được như bây giờ. 아니 나를 목회자 만드시려고 이런 여인을 붙이신 거예요. Và Chúa đưa cái người này tới để làm tôi trở nên một người hầu việc Chúa. 만일 날카로운 여인이었으면 어떻게 됐겠어요? Nếu tôi mà gặp cái người mà sắc bén hơn tôi thì sẽ thế nào? 대번에 끝났을 거예요. Chắc là xong đời rồi. 그래서 이렇게 든든한 여인을 만나게 해주셔서 또 뚫어지고 또 밟히고 이러면서 주여 주여 사랑이 조금씩 커가고 있어요. Và qua những cái sự va chạm đó mà Chúa làm cho cái họ biết cái tình yêu nó lớn lần. 언젠가는요 제가 감을 좋아했었는데 감. Tôi rất là thích cái tay hồng. 근데 그 감을 이제 제가 이제 밖에 나가서 일을 하느라고 이제 혈당이 떨어졌어요. Khi mà tôi đi làm và giống như cái đường nó bị tụt, tôi ra ngoài tôi làm gì đó thì như dùng sức đó thì cái đường tụt. 그러니까 아주 또 감을 탁 씻어갖고 잘 이렇게 해갖고 접시에다 담아갖고 나오는 거예요. 당신 당 떨어질 때 됐죠? 그러고 나왔어요. Cô biết là tôi đang làm việc thì sẽ bị tụt cái lượng đường thì cũng gọt cái trái hồng của đưa ra cho tôi. Nó là ô làm nãy giờ vất vả lắm không mày tính phải không? Chắc là đường chắc tụt rồi. 이거 참 엄청 고마워요. Rất là cảm ơn. 근데 또 저한테 다 갖고 와갖고 툭 떨어뜨려 버렸어 그거를. Mà đang đi đây cái mình đổ tới. 감이 폭삭 그냥 떨어져 버렸어. Đổ hết xuống đất hết. 그 감은요 연시 사과가 아니야. 떨어지면 그냥 호박처럼 없어져버려. 그냥 터져버려. Và cái trái hồng trái hồng trứng nó rớt xuống là xong rồi chứ ăn uống gì nữa. 이거 먹으려면 흙하고 같이 먹어야 돼. 흙하고. Bây giờ mà bắt nó mà ăn là ăn cả đất. 그래서 아유 조심 좀 하고 살아요. 조심 좀. Và lúc đó mà thay la kêu là cái cẩn thận với cái lân cái gì vậy. 그런데 이제는 이제 어떻게 되냐면요. Bây giờ không la gì nữa. 아유 더 참으라는 뜻인 줄 알겠어요. 알겠어요. 절제하지요 뭐. Chắc là chú muốn nhịn nhiều hơn rồi đây. 정말 만들어 가신다. Và lần mình trở nên nhịn nhiều hơn thì. 이제는 이렇게 보면 위험하죠. 이렇게 보이지 않고 참 사랑스럽게 보이는 거예요. Hồi đó thì nhìn thấy sao mà không có ăn rơi chút nào, bây giờ nhìn thấy là rất là dễ thương. 뭘 한다고 박수를 치고 그러냐고. Nói gì đâu mà con vỗ tay vậy. 맞았어. 그래서 참 저 때문에 고생 많이 한 여인으로 제가 존경스럽더라고요. Bây giờ nhìn lại mới thấy nể của chị, còn được mình là phải nể của. 아니 건강한 남자를 만났으면 얼마나 편하게 살았겠어요. Nếu mà cô gặp cái người chồng khỏe, không có bị bệnh á, như tôi thì cô sẽ đỡ vất vả. 어떻게 제가 환자가 돼가지고 약 챙겨줘야지, 혈당 떨어지는 그런 거 단 거 좀 챙겨줘야지 고생이 많아요. Cho nên cô phải đi theo chăm sóc nào về chuẩn bị lúc nào phải luôn chuẩn bị thuốc sẵn, mà cô phát hiện tôi mà bị tụt đường là phải có kẹo hay gì đó, đại khái là cô biết, cô chăm sóc qua từng chút như vậy. 그래도 딱 이런 건 다 아는데도 이 40년 동안을 걸리게 하신 하나님의 뜻이 이루어져 안 돼요. Nhưng mà Chúa không phải là nó được liền mà phải trải qua 40 năm như vậy. 우리가 뭐 한 번에 성화를 받나요? Có phải là mình chỉ cần trải qua một lần hoạn nạn là trưởng thành không? 우리가 한 번에 인격이 싹 변하나요? Có phải là một lần thôi là thay đổi không? 아니야. 이제 감 같은 거 갖고 나오면
조심해요. 이렇게는 할 수 있어요. Dạ, ví dụ như là bây giờ mà cổ mang đồ ăn ra rồi nó cẩn thận nha. 그래갖고 이제 내가 꺼내올게 괜찮아. 그래갖고 냉장고에서 꺼내갖고 이제 같이 먹으려고 그렇게 꺼내오는데 이 사람이 또 급하게 제가 꺼내올게요. 그러더니 와갖고는 이걸 쳐갖고서 또 떨어졌어 이런 게. Dạ, tôi thì nghĩ là thôi để tôi tự đi lấy đi cho nó chắc. Tôi lại tủ lạnh tôi mở tôi lấy. 그러면 Cổ 또 là tự 이거는 또 처음 겪는 để 일이잖아. đó em lấy, cổ lại cổ giải làm sao mình đũa. 이건 또 아까 상황하고 틀린 거예요. 그럼 또 올라와. 여기서 또 올라와. 주님이 이 모양 저 모양 이런 환경 저런 환경에서 저를 다루시는 거예요. Dạ, bằng cách này bằng cách kia chú tỉa sữa. 도공이 진흙덩어리를 물레에 올려놓고 도자기를 만들어요. Dạ, cũng chỉ là bằng một cái cục đá nó có nhiều những cái 깎아낼 걸 bây giờ 깎아내고 phải cái gì cần cắt là cắt đi, cái nào cần là phải 속에 구멍에서 촥 돌려. cái nào cần phải tỉa là tỉa đi. 그리고는 이제 그걸 불 속에 집어넣어요. 아궁이 속에. Sau khi mà đưa vào trong lửa, 근데 아궁이에서 꺼내고 보니까 도공이의 마음에 안 들어. 이게. gà chưa vừa ý, 그럼 어떻게 하는지 알죠? gà phải làm sao nữa? 깨뜨려버려. Gà phải làm tiếp, 다시 또 벌레에 올려놓고 rồi 그것을 phải làm 벌레에 lại. 돌려. Để 이게 cho 우리 mình 하나님이 làm 있어요. lại. Và đó là cách của Chúa. 우리 만드시느라고 얼마나 고생이 많으신지 Và 몰라요. Chúa khổ biết bao nhiêu là để làm nên chúng ta, để mà làm cho chúng ta trở nên hoàn chỉnh cho Ngài. 선교사님 만드시느라고 우리 주님이 얼마나 고생하는지 몰라요. Để mà sửa đổi chúng ta, Chúa vất vả lắm. 그 정 목사님 정말 고생 많아요. Giống như là Chúa cũng làm khổ cái ông sư cho có để sửa cô này. 서로. Amen. 근데 우리 하나님 만들어 가시는 거예요. Và Chúa sẽ làm cái điều đó. 어떻게 5분도 대화를 제대로 못하고 그냥 싸우기만 했던 분들이 1시간 반 동안 대화를 하냐고요. Cái hồi xưa nói với nhau 5 phút thôi là cãi lộn, bây giờ nói với nhau 1 tiếng rưỡi. 야, 이건 정말 주님이 만드신 거예요. Thay đổi kiểu. 그래서 그 정 목사님 뭐라 그러냐면 이번에도 목사님 같이 가실 수 있으면 같이 가시죠 그랬더니 아니요 저는 못 갑니다. Lần này tôi cũng có rủ sư Trong đi nhưng mà ông nói là không đi được. 가서 우리 목사님 또 위로하고 힘도 주고 오세요. 또 그러더라고요. Rồi ông dặn tôi là qua khích lệ cổ yên ủi cổ giùm tôi. Lần sau một sư nhân ba giải nha. 이 목사님이 욕심이 있는 분이 아니라서 자기 거 자꾸 퍼주는 분이에요 이렇게. Không phải là một cái người tham vọng cho nên là thích ban cho người khác. 그러니까 뭐 늘 부족하니까 그냥 아끼려고 그러고 전략하려고 그러고 그래요. Cho nên lúc nào cô cũng tiết kiệm và không có thích phung phí. 그러니까 뭐를 사도 뭘 먹어도 싼 거. 저도 그래, 우리도 그렇지만 싼 거, 저렴한 거 이런 걸 먹는 거예요. Cô chọn những cái đồ mà nó ít tiền đó để mua. 그런데 정 목사님이 Nhưng mà mình sẽ cho người khác. 아이 그거 돈 걱정하지 말고 Đừng có lo lắng. 소수민족도 좀 도와드리고 하나님 교회 있으면 도와드리고 Muốn làm mà 걱정하지 말라고. cứ làm tự nhiên, đừng có lo lắng. 그러면서 본인이 허리 아파가면서 일한 거 그거 또 보내는 거예요. Ông đang đi làm và nhiều khi phải đau lưng. 원래 착한 남편이 아니에요. Vốn dĩ không phải là người chồng ngoan như vậy đâu. 원래 이렇게 그냥 그런 남편이 아니에요. Vốn dĩ không phải ông như vậy. 수십 년 동안 이렇게 환란 속에 들어갔다 나왔다. Nhưng mà 들어갔다 나왔다. chúng ta trải qua 그래서 hoạn nạn, 이렇게 재련되는 거예요. hoạn nạn rồi rèn tập cho đến khi nào mà trở thành bằng rập. 그래서 여기에 이 연단 속에는 재련한다, 불순물을 뽑아낸다, 재련, 그 다음에 두들겨 때려갖고서 단련 만든다 이렇게 포함된 거예요.
재련한다, 단련한다 이렇게 쓰실 수 있어요? 작아서. Như là loại loại bỏ là loại bỏ tạp chất ha, hay là làm cho 단련. 순종하게 만드는 거예요. 그렇지, 그래, 순종. 불순물을 뽑아내고 회개하게 하면서 cứ loại bỏ những cái tạp chất đi. 그 다음에 주님께 순종하는 의지로 바꿔 버리는 거예요. Và khiến chúng ta bắt đầu con người 순종 안 하면 또 얻어맞을 거 알거든요. và vâng lời Chúa để không có bị ăn đòn nữa. 그게 이제 한두 번 경험하면 자꾸 알게 되잖아요. Và trải qua một hai lần hoạn nạn là mình bắt đầu biết chút chút ha. 내가 Và bắt 이러다가 đầu mới ít từ từ. 내가 이러다가 또 얻어맞지. Và bây giờ là sẽ bị ăn đòn nữa nè. 미련한 영혼들은 계속 얻어맞아도 깨닫지 못해요. Và những cái từ mà gọi là không có chịu học thì sẽ bị nhiều lần, phải trải qua nhiều lần. 계속 맞으면서 왜 나한테 이런 일이 생겨요? 왜 나는 혼란을 언제 벗어나? 깨닫지 못해. Và nhiều lần hoạn nạn mà cũng chưa vỡ lẽ ra được thì Chúa lại cho nữa. 왜냐하면 말씀이 그 속에 없어요. Bởi vì trong tấm lòng đó không có lời của Chúa cho nên chịu hoạn nạn rồi mà chưa có học được. 근데 말씀이 들어있는 사람들, 성령이 속에서 역사하는 분들은 깨닫게 되어 있어요. Thì Thánh Linh sẽ hành động và khiến cho mình nhận biết. 그리고 그 연단의 코스를 잘 통과해야 되는 거예요. Để chúng ta có thể vượt qua được cái bài kiểm tra đó. 요걸 피해갖고 도망가면 또 만나, 또 연단이 또 준비되어 있어. Nếu mà mình trốn khỏi cái hoạn nạn này thì Chúa đã chuẩn bị một cái hoạn nạn khác cho mình cả. 아이고 나 이 사람 정말 하여튼 안 맞아도 이렇게 안 맞을지 몰라. 우리 끝내요. 이혼 끝냈어. Không nhiều cái nói là không vượt gì mà không vượt quá chắc là hãy sống với nhau được rồi. 그래 이제 나는 정말 나를 사랑하는 내가 정말 사랑할 만한 그런 여성을 만날 거야. Rồi phải chia tay rồi đi lên cưới người khác hay sao? 그래갖고 만났어. Khi đi gặp. 이야 드디어 하나님이 내게 은혜를 주셔서 만나게 하셨구나. Gặp được cái người mà đây là ơn của Chúa. 천만의 말씀이에요. Nhưng mà không phải vậy. 이 사람보다 더 아주 독한 여자였어요. 알고 봤더니. Nếu mà thôi cái người này đi gặp cái người sẽ hung dữ hơn. 아주 그냥 손톱 길어갖고 쫙쫙 긁어버리는 거예요. Không chỉ là bị cãi thôi. 재산도 다 빼갖고 가고요. Bị lấy hết tài sản bị cùng. 그러니까 우리가 거기를 통과하지 못하면 언젠가는 반드시 통과해야 되는 것을 Có nghĩa là trước sau gì cũng phải đi qua cái bài đó, mà không qua được thì phải qua trước, không qua trước được thì sẽ qua sau. 미련하게 고생하지 말고 Đừng để mình phải chịu khổ nhiều. 지혜롭게 환란을 통과하십시오. Nhưng mà xin Chúa cho mình có sự khôn ngoan để nhận ra được cái sự dạy dỗ của Chúa. 그거는 하나님 말씀을 붙드는 거예요. Đó là mình biết nắm lấy lời của Chúa. 그냥 무조건 회개하는 거예요. Để mình ăn năn. 남편이 뭐 어디 가서 식사하고 들어오면 또 용서하고 그래야 그 남편도 큰일을 안 당해요. Và khi mà mình tha thứ cho cái người chồng của mình, tha thứ phải một lần mà nhiều lần thì cái người chồng sẽ làm được cái việc lớn. 그래야 자녀들도 복 받는 겁니다. Và con cái sẽ là những đứa trẻ được phước. 그래서 이렇게 이걸 반복하게 하세요. Và điều này nó sẽ lặp đi lặp lại trong đời sống của chúng ta nhiều lần. Hoạn nạn, nhịn nhục, rèn tập và lặp đi lặp lại. 환란은 인내는 연단을. Và qua nhiều cái lần hoạn nạn đó để chúng ta học. 하나 끝났다. 다음에 또 환란은 인내는 연단. Và qua lần đầu 두 개 끝났다. xong kết thúc qua lần nữa. 또 환란은 인내는 연단을. Rồi lần nữa. 이거 계속 반복하게 하면서 우리를 정결케 하시는 거예요. Để làm cho chúng ta trở nên tinh rộng. 그리고 의지는 자꾸 하나님 말씀에 순종하는 의지가 되어갑니다. Là lúc đó chúng ta chỉ có trở nên người vâng lời Chúa thôi, không có còn nhớ bỏ. 이렇게 될 때 무슨 일이 속에서 일어나냐면 Và điều gì sẽ 여기가 깨끗한 그릇이 되어가요. chúng ta trở nên chiếc bình sạch. 주인의 집에는 금과 은과
trong nhà của Chúa có nhiều cái chiếc bình, 질그릇이 chiếc bình bằng vàng, 그릇들이 bằng bạc, 있는데 bằng đất. 주인은 어떤 그릇을 쓰신다고 Nhưng 하셨어요? mà Chúa sử dụng chiếc bình nào? 자기를 비워 깨끗하게 하는 그릇. Chúa sẽ dùng cái chiếc bình sạch. 그 영혼을 그렇게 만드셔갖고 Và, 어디다가 무엇을 부으신다고요? và Chúa sẽ đựng cái gì trong đó? 이제 마지막 답을 해보세요. Chúa sẽ, 무엇을 갖다 부어주신다고요? và Chúa sẽ đựng cái gì trong chiếc bình này? 여기 예. Tình yêu của Chúa. 사랑을 부어주시는. Và Chúa sẽ đổ tình yêu của Ngài vào. 그러면 진짜 원수도 사랑하는 진짜 사랑이 Và, 여기서 저절로 나와요. 저절로. và khi mà mình nhận được cái tình yêu đó rồi là kẻ thù cũng yêu được luôn. 정말 저는 그 영혼을 정말 되고 싶어요. 그런 Và, 사람 되고 và 싶어요. đó là cái chiếc bình mà chúng ta ước ao để mình trở thành. 그래서 아내가 또 밟는다 할지라도 할렐루야 제게 고난을 주시니 감사합니다. 오 사랑스러운 아내요. 이렇게 되고 싶어요. Và cho nên là mỗi lần mà ví dụ như là cổ dẫm cái chân mình mà thay vì mình phản ứng theo cái bản năng á, là la đó, thì là mình phản ứng theo kiểu là cảm ơn Chúa vì hoạn nạn chứ cho con một người vợ yêu thương này. Ước gì mình sẽ được ứng xử như vậy. 사랑에 미친 영혼이 되고 싶어요. Và mình muốn trở thành là gọi là cái người gọi là đầy tình yêu, chứ là nghĩa là phát ra cái gì cũng bằng tình yêu, nghiêng từ tình yêu đó. 그거는 주님이 만들어 주시는 거기 때문에 다시 말하면 예수님을 사랑하는데 미치고 싶어요. Và vì cái đó mình chỉ có Chúa mới làm thành cái điều đó cho chúng ta thôi, cho nên là chúng ta trở nên giống với Ngài để Ngài để làm điều đó. 내가 살아도 주를 위하여 살고 죽어도 주를 위하여 죽는. Và để rồi dù chúng ta có sống cũng là sống cho Chúa, mà chết cũng là chết cho Chúa. 사나 죽으나 내가 주의 것이로. Và dù sống hay chết thì tôi thuộc về Chúa. 이게 바로 이렇게 사랑을 부어주는 이런 겁니다. Và tình yêu của Chúa sẽ đổ đầy ở trên đời sống của chúng ta. 그것을 위하여 사모하게 하시고 Và vì cái đó mà chúng ta phải ước ao, chúng ta phải ở 나와 riêng với 함께 Chúa, 길러 나가자 하시고 để ở riêng với Ngài. 그리고 포도원으로 가자. Và chúng ta sẽ đi ra cái nơi riêng của mình để mình kết quả. 그 속에서 주님이 방금 이제 연담하셔서 Và tại nơi 사랑을 đó 부어주신다고 하시는 Chúa 거예요. sẽ huấn luyện mình, Chúa sẽ tôi luyện mình. 그래서 여기서 정말 그런 성장하는 사람들이 여기서 쭉쭉 여기서 나온다면 이 교회는요 작은 교회라 할지라도 주님이 천국의 소문이 잔뜩 나는 정말 내가 사랑하는 자랑스러워하는 교회야 이렇게 여기신다니까요. Và vì cái đó mà dù chúng ta ở đây có ít người hay là hội thánh nhỏ, nhưng mà mỗi người đều có cái tình yêu đó, thì đó sẽ trở nên hội thánh là rất là tuyệt vời mà ai cũng muốn ở ngoài. 그리고는 착하고 충성된 종아 Và Chúa sẽ nói rằng là 칭찬하세요. đầy 내가 tớ ngay 잘하였도다. là công tín, 어? là con đã làm được lắm. 10골의 권세를 받으라. Và 5골의 권세를 받으라. sẽ vào nhận 천국을 lấy cái phần 나눠주시는 thưởng 거예요. của Chúa. 이렇게 정말 주님 사랑의 연인들이 다 되시기를 Dạ. 예수님의 신부들이 다 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Và xin Chúa chúc phước, ban phước cho chúng ta để chúng ta trở thành những người là gọi là đang hẹn hò yêu đương với Chúa và sẽ được Chúa đổ đầy tình yêu ở trên đời sống. 근데 혹시 제가 또 다시 여기 올 기회가 혹시 있다면 그때는 제가 확인할 거예요. 확인할 거예요. Và nếu có cơ hội được trở lại thì tôi sẽ kiểm tra 얼마나 포도 um이 돋았는지 tại vườn nho của mọi người có sự 얼마나 꽃이 피었는지 확인해 볼 거예요. và kiểm tra sẽ có những cái kết quả gì. 맨날 또 똑같네 더 나빠졌어 이렇게 되면 저는 아마 주님이 우리 만나지 못하게 할 거예요. Và nếu mà chúng ta gặp lại mà trở nên tệ hơn, không có kết quả, không có được cái tình yêu và giống như là Chúa muốn thì chắc Chúa không cho gặp lại được. 저는 원치 않아요. 이렇게 시작됐다면 앞으로도 계속 만나서
같이 성장해 갔으면 좋겠어요. Và Chúa muốn chúng ta trong cái sự thông công được lớn lên mỗi ngày và mỗi ngày. 3일 동안 잘 참아주셔서 감사합니다. Cảm ơn Chúa, cảm ơn mọi người trong 3 ngày đã chịu đựng để ngồi. 아, 3일 동안 어쩌면 환란에 있었을지 몰라, 환란. Chắc 3 ngày 허리가 này 아프고, như là 3 ngày 다리가 làm 아프고. vậy đó. 3 ngày 잘 참으셨습니다. mong ngồi đau, ngồi giúp cái người. 할렐루야, 주님께 모든 걸.